Vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Mì ba miền tôm chua cay với nước cốt đột phá. Tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Ở tập trước, các tuyển thủ tài năng đã khiến mọi người phải kinh ngạc với phần chinh phục thử thách đầy tính quyết đoán của mình. Trong tập tuần này, điều bất ngờ gì sẽ diễn ra? Và bây giờ sẽ là lúc chúng ta nên dịnh chắc vào thành ghế để gặp gỡ một cuốn bách khoa từ điển siêu dị nhân của mùa này, thưa quý vị. Những gương mặt cuối cùng của vòng khiêu chiến. Họ đến đây để thách thức và chinh phục các thử thách bằng trí tuệ siêu việt của mình. Thử thách dành cho anh ta là một điều không tưởng, 10.000 số nguyên tố để học thuộc. I don't think so. Chưa dừng lại ở đó. Em sẽ giải Sudoku trên khối lập phương, bao gồm số và màu và không nhìn vào nó. Oh my god. Để nói lên cái tiết mục của chị nó ảnh hưởng cỡ nào thì em dùng từ là bất khả thi. Nó quá khó chị ạ. Em muốn biết rằng là cái người đã dũng cảm thảy mình vào cái thử thách này, cái người mà Việt Hoàng và Huy Hoàng giới thiệu, người này làm được cái gì? Bạn là ai? Tại sao nó gieo mình vô cái chốn này? Đúng rồi, thảy mình vô làm gì vậy? Ai sẽ là người phá vỡ kỷ lục để ghi tên mình vào danh sách biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2? Ngoài ra, còn có cơ hội nhận được những giải thưởng đến từ hai nhà tài trợ chính. Giải thưởng đặc biệt 100 triệu đồng đến từ nhà tài trợ chính Sting, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Nhà tài trợ chính Mì Ba Miền trao tặng các giải thưởng với tổng giá trị 500 triệu đồng hiện kim cùng bộ sản phẩm Ba Miền, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Tất cả đã sẵn sàng. Hãy cùng chào đón người dẫn chương trình của chúng ta, MC Trấn Thành. Chúng ta xin được chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đang đến với siêu trí tuệ Việt Nam. Quý vị và các bạn thân mến, siêu trí tuệ Việt Nam do V-Channel thực hiện, được phát sóng định kỳ vào lúc 20 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên HTV2 V-Channel. Xin được cảm ơn hai nhà tài trợ chính của chương trình: Mì Ba Miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt, và Sting, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Thưa quý vị, đến tuần này thì bác Sâm của chúng ta da vẫn chưa hồi phục lại, cần thêm một tuần để nghỉ ngơi nữa. Vì vậy chúng tôi có mời một cái người rất là gần gũi với bác Sâm. Anh cũng từ Hà Nội, cũng đẹp trai, phong độ và cũng đã gặp gỡ anh Sâm trong rất nhiều chương trình truyền hình. Và đây là một diễn viên hài, một nghệ sĩ kịch nói mà quý vị rất là yêu mến và được mọi người kính trọng. Xin một tràng pháo tay nồng nhiệt cho vị giám khảo khách mời đến từ Hà Nội, nghệ sĩ Chí Trung. Xin chào Trấn Thành, chào các bạn. Chào mừng anh đến với siêu trí tuệ Việt Nam. Và thưa quý vị, giám khảo khách mời thứ hai, đây là một trong những ca sĩ trẻ có một phong cách âm nhạc được định hình một cách rất là rõ ràng và tạo ra một trường phái âm nhạc riêng cho mình, được các bạn trẻ đang yêu mến hiện nay. Xin giới thiệu Trúc Nhân. Và xin quý vị gặp gỡ lại hai nhân vật quen thuộc, giám khảo thường trực ca sĩ Tóc Tiên và giám khảo khoa học phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam. Xin chào anh Trung ạ. Lần đầu tiên xin được chào đón anh đến với siêu trí tuệ Việt Nam. Không biết là anh có cái cảm nghĩ gì khi nhận lời tham gia chương trình này? Tôi cũng cứ ngạc nhiên là sao tôi lại được mời vào cái chương trình siêu trí tuệ, vì tôi nghĩ trí tuệ của tôi nó tầm tầm lắm. Tôi rất hồi hộp và tôi rất mong chờ tất cả những cái gì mà thế hệ của chúng tôi cùng với các cha anh và các thế hệ trước đã giữ được đất nước, đưa vào ổn định, đã làm được tất cả những điều gì cần làm. Nhưng bây giờ là chúng ta muốn sánh vai ra cường quốc Nam Châu thì chúng ta buộc phải tìm đến những người siêu trí tuệ thế này, có thể gánh vác làm thuyền trưởng lái con tàu của chúng ta. Bởi vì bây giờ không phải chỉ là sức lực, không phải chỉ là sự cân cù, không phải chỉ là ngoan ngoãn, mà còn phải cần những bộ óc siêu trí tuệ. Dạ vâng, xin cảm ơn anh ạ. Ngày hôm nay thì anh Chí Trung đến đây để mang đến cho mọi người những sự thoải mái. Tại vì bây giờ các bạn mà thi nó căng thẳng quá thì có anh Trung tới anh cười cái là mọi người đỡ mệt liền. Tôi là nghệ sĩ hài nhưng mà nhìn thấy Trấn Thành là tôi đã mất hết điện rồi. Thứ hai nữa là tôi nhìn thấy Tóc Tiên, rồi nhìn Trúc Nhân, là nhìn thấy anh Nam. Nói chung là tôi cũng đang rất là ngợp. Cho tôi một thời gian ngắn nữa.
Anh muốn có trợ lực thì anh cứ việc quay sang bên phải và có Sting vị cà phê mới, anh uống ngụm cái năng lượng bừng tỉnh liền. Vâng, tôi sẽ uống luôn. Dạ. Cảm ơn anh ạ. Nhân, Dạ. hôm nay là lần đầu tiên em tham gia siêu trí tuệ Việt Nam. Em có ngỡ ngàng khi nhận lời mời của ban tổ chức không? Chú Nhân chào tất cả quý vị khán giả và quý vị khán giả đang xem đài. Dạ dỗ xong này em nói tiếp. Thực ra thì em đang rất là bối rối và em có cảm giác giống như là sắp tới mình coi mấy cái phần thi đó mình có cảm giác như đang thi học kỳ vậy á anh. Tại vì mọi thứ tính toán giải này kia nó bị áp lực từ nhiều thứ cộng vào lắm. Nhiều khi không phải tính toán không đâu, có những cái môn relax lắm em. Giống như là những cái môn tìm vị trí bản đồ thế giới nè. Chứ không phải là số, không, em yên tâm nha. Dạ, ngày hôm nay á, em đến đây chủ yếu là để chiêm ngưỡng. Nhiều khi những cái lĩnh vực mà mấy bạn làm á, em cũng không có biết nhiều và am hiểu về những cái chuyện đó. Cho nên em đang rất là trông chờ những cái sẽ làm cho em ngạc nhiên. Thường thì những môn nào sẽ làm cho em thích thú ngoài cái môn ca hát của em? Những cái môn làm cho em thích thú nó liên quan đến những cái mà em không giỏi. Ví dụ như là toán lý hóa. Ok. Dạ. Thưa anh Trần Thành Nam, anh là giám khảo khoa học của chương trình cho nên Thành phải hỏi anh một câu về chuyên môn. Thì không biết là anh may bộ đồ này đâu, hôm nay nhìn anh đẹp trai đấy ạ. Không liên quan. Thôi câu trả lời này cũng xin là không trả lời. Tại vì chưa bao giờ em thấy anh Nam mặc bộ đồ mà nhìn trẻ trung như vậy, bữa nay nhìn như hot boy. Đúng rồi. Ngại quá. Ngại quá. Bình thường là anh Nam chỉ có màu đen thôi nhá. Dạ. Tự nhiên hôm nay biết anh Trung đến đây, hai người cũng cùng size, ngồi cùng chiều đối xứng luôn. Cho nên là anh Nam cố tình mặc màu lợt. Anh Trung nghĩ gì về điều này? Đè anh. Đè. Dạ vâng. Đè. Từ đây đến cuối chương trình quý vị sẽ xem là Chí Trung với anh Nam sẽ giải tỏa cái mâu thuẫn này như thế nào. Tóc Tiên, Dạ. em là tham gia chương trình nhiều rồi. Dạ đúng rồi. Hôm nay thì có cái gì có thể làm cho em bất ngờ nữa không? Em đang tính nói với anh Nam là tính tới thời điểm này là mình cũng làm siêu trí tuệ 2 năm rồi. Bao nhiêu cái gọi là á ố có thể nhất, miệng mở to nhất, mắt to nhất có thể là đã trải qua hết rồi. Thì em cũng rất phân vân không biết là ban tổ chức còn giấu những cái nhân tài nào có thể đủ kích thích cái sự phấn khích của mình lên hay không. Hồi nãy thì Nhân bảo là cảm giác giống đang coi thi học kỳ. Chị khẳng định lại là không phải là thi học kỳ đâu nha. Nó là thi Olympic quốc tế. Chứ thi học kỳ là không đúng tầm nha. Là Olympic quốc tế đó. Có nghĩa là bây giờ em nói là không có gì làm cho em sợ hãi nữa cho phone. Ôi chảnh chưa. Người có kinh nghiệm. NASA mới báo anh hôm nay sẽ phái xuống một người làm cho Tóc Tiên dính luôn trong cái ghế. Khủng hoảng luôn á. Khủng hoảng luôn. Chị nói vậy thôi, em hãy đợi đây. Ok. Các thí sinh của chúng tôi đến đây ngoài là thắng được cái thử thách của chương trình, còn có nhiệm vụ là phải làm cho Tóc Tiên trở lại cảm giác mồm chữ A, mắt chữ O. Yes. Em rất trông đợi vào tập hôm nay. Và riêng những thí sinh giỏi toán lý hóa là thuộc về Trúc Nhân. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng gặp gỡ một ứng viên. Đây là một anh chàng rất là dễ thương, có ngoại hình rất là giống You Know Big Boy. Từ nhỏ, tôi vốn đã là một cậu bé hiếu kỳ. Tôi luôn tự mình khám phá về sự quyến rũ của các con số, cũng như sự trừu tượng của các khối hộp. Những điều ấy tưởng chừng đơn giản, nhưng đã hình thành cho tôi tư duy vượt bậc về số học và không gian. Điều đó đã làm cho tôi trở nên khác biệt, trái với diện mạo và tính cách khá bình thường của mình. Cách đây 2 năm, khi tôi còn là học sinh của một ngôi trường danh giá, trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, thành phố Hồ Chí Minh, tôi đã đạt được những thành tựu lớn đầu tiên trong cuộc đời mình. Đó là việc tiến đến vòng thi quý của chương trình Đường lên đỉnh Olympia năm thứ 18. Tuy nhiên, đó vẫn là một điểm dừng chân đầy nối tiếc đối với bản thân tôi. Sau thời gian dài đóng băng, tôi nghĩ bộ não của mình cần được hồi sinh để bùng nổ một lần nữa. Đối thủ lớn nhất của tôi hiện tại là chính mình. Vì vậy, tôi luôn rèn luyện để kiểm soát và tối ưu hóa sự logic với những kỹ năng, cảm giác được những con số như một thực thể, tốc độ nhanh nhất để đặt chúng vào đúng vị trí, nhạy bén trong từng sự thay đổi với mỗi ô số, thận trọng để không sai một ly đi một bài toán, chính xác là điều tất yếu, quyết đoán để tin rằng mình làm chủ tất cả, tỉnh táo để thành công. Tôi là Lâm Nhật Thịnh, sinh viên năm thứ 2 trường Đại học Kinh tế Luật, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay tôi là tuyển thủ khiến các bạn phải kinh ngạc. Ngày mai tôi là chiến binh khiến đối thủ phải e dè.
Quý vị và các bạn thân mến, Nhật Thịnh. Đáng yêu hơn trong clip biết là bao nhiêu nhỉ? Ở ngoài đẹp trai hơn. Bao nhiêu tuổi, đang học ở đâu, gia đình khá không, tình trạng hôn nhân? Mời em. Xin chào chân thành, xin chào bố vị giám khảo, xin chào tất cả các khán giả ngày hôm nay. Em tên là Lâm Nhật Thịnh, năm nay em 19 tuổi, em là sinh viên năm thứ 2 chuyên ngành công nghệ tài chính, trường Đại học Kinh tế Luật, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Wow. Trong em thì mập như vậy thôi, nhưng mà em là các con. Em là các con. Ra đường anh là cá mập, ở nhà anh là cá con. Chúng nó bảo anh sợ vợ, anh bảo chúng nó quá non. Nhà nào mà chẳng có mái. Không phải sợ đời nó tù. Cá con chứ không phải cá mập hả? Các con. Đâu có mập đâu. Fan của MCK hả? Dạ vâng. Có bộ chưa? Thì em nói em là các con, anh hiểu mà. Là có rồi. Mình bàn về chuyên môn tí nha. Dạ. Em làm được gì? Chắc hẳn thì mọi người đã quen thuộc với Sudoku. Thì hôm nay em sẽ làm mọi thứ khác biệt đi một tí. Ban đầu Tiên nghĩ là Sudoku đây chắc là lại tính nhanh. Nhưng mà nghĩ lại là nếu như tính nhanh như trận đấu hôm trước thì tại sao Thịnh không xuất hiện thi đấu cùng các bạn mà lại là một phần thi riêng? Chắc chắn là có cái gì đó khác biệt ở đây. Em sẽ giải Sudoku trên khối lập phương, bao gồm số và màu và không nhìn vào nó. Wow. Giải trên một cái khối lập phương giống như kiểu Rubik. Và quan trọng hơn hết là giải đúng. Chưa xong, phải giải đúng màu nữa. Mà còn không nhìn. Bịt mắt giải Sudoku bao gồm số, bao gồm màu. Quá nhiều thứ phải ôm đồm trong một cái bộ não nhỏ nhắn. Cái chuyện này gần như là cái chuyện không thể luôn, và nó cần rất nhiều thời gian, nó cần rất nhiều những cái tư duy và thậm chí là giấy tờ để mà có thể ghi chép lại để có thể giải được những cái bài toán đó. Giải thích cho anh một tí về tính khả thi của việc không nhìn. Toán mau nhìn sao giải? Sau khi em được nhận một cái đề bài thì khi nhắm mắt em sẽ tưởng tượng nó trong đầu. Để quý vị hiểu rõ hơn về bộ môn này và thử thách mà chúng ta dành cho bạn ngày hôm nay, mời quý vị xem qua một đoạn clip. Thử thách Sudoku lập phương. Sudoku, trò chơi sắp xếp các chữ số dựa trên logic theo tổ hợp, từ lâu đã trở thành một hiện tượng toàn cầu và được hàng triệu người chơi mỗi ngày. Biến thể của trò chơi này được giới thiệu lần đầu tiên tại siêu trí tuệ quốc tế với tên gọi Sudoku lập thể, dựa trên hình thức Sudoku tiêu chuẩn để điền 9 số từ 1 đến 9 cùng 9 màu. Hôm nay, trò chơi này lần đầu tiên được biến hóa khôn lường tại siêu trí tuệ Việt Nam khi tuyển thủ khiêu chiến với hạng mục bịt mắt giải Sudoku lập phương với độ khó tăng gấp bội. Khối lập phương 4 x 4 x 4 khai triển thành 6 mặt, mỗi mặt có 16 ô vuông. Giám khảo tùy ý điền một con số vào một màu sắc lên 2 ô vuông khác nhau. Tuyển thủ tiến hành điền các con số từ 1 đến 16 và 16 màu sắc lên 96 ô vuông với điều kiện các số và các màu trong mỗi mặt, mỗi hàng, mỗi cột, mỗi vòng đều không được trùng nhau. Đồng thời, mỗi cặp số và màu chỉ được dùng đúng một lần duy nhất. Điền chính xác 96 ô vuông, khiêu chiến thành công. Oh my goodness. Đây là một cái thử thách mà yêu cầu gồm có cả tư duy không gian, tư duy về mặt logic số học để giải đề và phải có một cái trí nhớ ngắn hạn cực kỳ chính xác. Người ta chơi là 3 x 3, có nghĩa là điền sao số từ 1 đến 9. Ông chơi 4 x 4 là điền từ 1 đến 16 thưa quý vị. Nhìn Nhật tự tin lắm. Cái này chắc không phải cá con nữa, chắc cá coi quá. Thấy có giá quá, tự nhiên giờ thấy có giá dễ sợ. Cái này là mình tính thời gian em nhỉ? Có thể là thời gian em giải sẽ là những thước đo tốt nhất để ban giám khảo có thể cho điểm em. Dạ, anh cũng nghĩ vậy. Thời gian càng nhanh thì điểm mới càng cao đúng không ạ? Cho anh hỏi cái này em xem quốc tế thi chưa? Dạ rồi ạ. Người ta đang đạt cái thời gian đó là bao nhiêu? Đối với màn Sudoku lập thể ở siêu trí tuệ quốc tế vừa rồi thì người ta giải khoảng 1 tiếng 10 phút. Theo em nhớ không lầm, nhưng mà hơn 1 tiếng. Em nhắm thời gian tối đa em chỉ có thể có là bao nhiêu để giải xong cái này. Cột mốc em đưa ra càng hết hồn thì điểm độ khó em càng cao. Em sẽ giải nó trong 35 phút. Đó là một con số cũng khiêu khích đấy chứ không đùa đâu.
cũng còn trẻ mà. Có khi nào ngựa non háu đá quá không mà tự thách thức với bản thân, mà thách thức luôn với lại cái thời gian chung của tất cả các huấn luyện viên thế giới khi mà người ta giải ra những cái bài toán này. Mà Tiên cũng rất là thắc mắc tại sao không phải là 30 hay 40 mà lại 35. Tức là bạn ấy đã có một cái tính toán khá là chuẩn xác về khả năng, biết được khả năng của mình trong đầu là con số 35 phút là có lẽ là tạm ổn. Bây giờ xin mời quý vị đưa ra điểm. Tortiana 5. Sao ưu ái vậy? Có ưu ái gì đâu, cái đề nó khó thiệt mà anh. Trước giờ thì chỉ là giải ô số Sudoku là trắng đen thôi, bây giờ là phải gán cái màu lên đó nữa. Tức là bạn phải nhớ 96 ô màu khác nhau ở cái thứ tự nó rất là rối tung beng lên. Chuột nhân. Em phân vân giữa 4 và 5. You just think. Yeah. When you close your eye, you feel nothing and you wrong. You wrong one bước and you Yeah. go down. Yeah. You slide, you go out and you fail. Thì đó. La quá. Không, cái này tôi phải bảo vệ thí sinh của tôi chứ. Nếu như bạn được nhìn đề để bạn giải thì nhân chỉ cho bạn 4 điểm thôi. Nhưng mà bạn sẽ bịt mắt lại và bạn sẽ tự tính toán, bạn tự tưởng tượng. Mà bạn còn giải trong vòng 35 phút nữa thì nhân nghĩ là không có lý do gì để mà nhân không cho bạn cái số điểm tuyệt đối về cái độ khó của cái bài toán này hết. Anh chỉ mong là em đừng sai một ly em đi một thước. Anh Trung. Tôi lại rất là yêu Nhật Thịnh ở cái thần thái và sự tự tin của em. Vậy thì tôi cũng sẽ có sự ưu ái. Tôi rất là run vì là mình là người bình thường, nhưng đến với siêu trí tuệ Việt Nam thì thật sự tôi ngỡ ngàng và tôi thấy rằng nó phải có một cái gì đó. Chắc chắn đầu tiên phải là thiên bẩm, sau sự rèn luyện và có lẽ rằng thiên mệnh đặt cho các bạn cái số phận. Thế giới thì 1 tiếng mấy, bạn nói bạn giải trong 35 phút. Đây là cái thời gian em tự đặt ra cho em thôi. Đúng vẫn là quan trọng, em đừng áp lực bản thân mình. Ok, nhớ điều đó. Quý vị và các bạn thân mến, bạn sẽ có thời gian 10 phút để nhìn đề và tự tính cái đường đi trong đầu mình. Anh Trung và Trúc Nhân sẽ cho tôi đại 2 con số ở bất kỳ mặt phẳng nào quý vị thích và 2 cái màu bất kỳ. Mời trợ lý khoa học cho anh xem bảng màu nào. Không đưa anh là đúng rồi anh Thành. Sao vậy? Nhiều màu á, đố anh nhìn ra. Có màu da người, đố anh biết màu da người luôn. Ngoài 3 cái màu cơ bản nữa tôi không nhìn ra cái màu nữa, chứ đừng nói cái màu da người. Có màu đỏ đậm và có màu đỏ lợt nữa. Cho nên là Nhân thấy nó rất là thách thức con người ta quá nhiều. Nhân là một người học mỹ thuật, Nhân là một người nhìn màu ít có khi nào sai lắm. Nhưng mà để mà có cái khả năng ghi nhớ như thế này thì quả thật là thiên tài. Thưa quý vị, bây giờ chúng ta cùng xem các mặt phẳng. Em muốn mặt nào Nhân? Em chọn mặt B. Em chọn mặt B vì em thích Beyoncé. Em chọn mặt B vì em thích Beyoncé. Em chọn hàng mấy? Em chọn hàng 4 ô số 4 bên phải. Hàng 4 ô số 4 bên phải vì em không thích tranh cãi. Dạ. Em điền số mấy? Em điền số 8. Bây giờ tới màu nè, em chọn mặt nào? Em chọn mặt D màu tím. Mặt D màu tím. Em chọn hàng số 1 ô thứ 3. Tím D. Tím D. Vâng, tới phiên anh Trung. Chọn mặt cuối F. Mặt F. Chọn số 9. Hàng thứ 3 ô thứ 2. Hàng thứ 3 ô thứ 2 anh chọn số 9. Vâng. Và bây giờ là màu A. Mặt A. Hàng thứ 4. Hàng thứ 4 ở ô số 2. Ô thứ 2. Ô số 2 màu đỏ đậm. Màu đỏ đậm. Cảm ơn anh. Thời gian ghi nhớ bắt đầu. Cho em xem mặt B đi à. Khi mà anh Thành ra cái khẩu lệnh đó là trên màn hình LED á, là mọi người bắt đầu chiếu cái mặt A lên. Thì Nhân thấy là cái tốc độ mà bạn kêu chuyển qua mặt B rất là nhanh. Và cái điều này làm cho Nhân kiểu là ủa, cái này có phải đang thi không? Nhân còn không tin những cái điều mà bạn sẽ sắp làm nữa mà. Tôi cũng phải nói với cả các quý vị rằng phương pháp nó là một cái thôi, nhưng mà ngoài ra năng lực của các bạn, cái khả năng ghi nhớ chính xác dưới cái dạng là hình không gian và trải ra thành 2D thì cái đó là bạn phải ghi nhớ và bạn phải luôn luôn là rõ ràng tất cả những cái điều này ở trong đầu. Cho em xem mặt F đi ạ.
tôi vẫn nhìn thấy bạn đang tha thẩn đi lại để bạn ấy xem toàn bộ tất cả những cái phần có vẻ như vô lo, có vẻ như chẳng nghĩ ngợi gì. Tay giống như cái bạn chơi Sudoku hôm nọ. Cho em xem mặt D đi ạ. Quay lại mặt A đi ạ. Nhân thấy bạn xem mặt D và mặt F khá là lâu, và sau đó thì bạn quay lại mặt A. Thì Nhân không biết rằng là bạn đang kiếm một cái đường dây gì chung giữa tất cả các mặt với nhau để mà bạn có thể làm những cái số và những cái màu, nói chung là Nhân không thể nào lý giải được. Để giải quyết thử thách này thì đầu tiên mình cần phải quan sát thật tỉ mỉ các dữ liệu mà ban giám khảo đã đưa ra để hình thành nên các mạch liên kết. Sau đó mình sẽ tiến hành phân tích các vị trí tương quan giữa các con số và màu sắc trên khối lập phương. Đối với mình, con số 9 ở mặt F và màu tím ở mặt D gây cho mình nhiều sự khó khăn nhất. Vì mặt F và mặt D là hai mặt gần cuối để hoàn thành thử thách, nên mình đã mất nhiều thời gian hơn để tính toán nước đi ở những mặt đó. Quay lại mặt F một lần cuối đi ạ. Em xong rồi. Ok. Cảm ơn em trai. Dưới 10 phút anh hy vọng gặp em lúc chiến thắng. Mời em về ghế khiêu chiến. Và thời gian bạn giải bài bắt đầu. Mặt A, hàng đầu tiên, ô đầu tiên là 2, xanh dương nhạt. Ô tiếp theo là 6, xanh lá nhạt. Ngoài cái chuyện khả năng về tính toán nhá, khả năng về ghi nhớ ngắn hạn nhá, khả năng về giải Sudoku nhá, thì bạn cũng phải có một chút xíu cái khả năng về tư duy không gian trong cái khối lập phương đó nữa, bởi vì đó là một cái khối mang màu sắc của hình ảnh 3D rồi. Ô tiếp theo là 10, da người. Ô tiếp theo là 14, xám. Trong cái lúc mà bạn điền á, Nhân nghĩ là cả một cái trường quay đều có một cái cảm giác chung, đó là rất là hồi hộp và kiểu như là ngộp thở luôn á. Tại vì bạn chỉ cần điền sai một số hay là bạn gắn sai một màu thôi thì coi như là bạn không vượt qua được thử thách, và những cái mà bạn nói và những cái sự tự tin của bạn nó sẽ theo mây khói hết. Hàng thứ hai, ô đầu tiên là 3, trắng. Ô tiếp theo là 7, đen. Ô tiếp theo là 11, nâu. Ô tiếp theo là 15, xanh dương đậm. Hàng thứ ba, ô đầu tiên là Bản thân Lâm Nhật Thịnh giống như là tuyển thủ đang chơi cờ thì nhìn vào một cái quân cờ ấy, thì trong đầu đã phải hiện ra rất là nhiều các nước đi và phải cân nhắc và tối ưu hóa xem là đi cái nước nào và nó sẽ ảnh hưởng đến cái cục diện toàn cục ra sao. mặt C. Hàng đầu tiên, ô đầu tiên là 13, xanh dương đậm. Ô tiếp theo là 1, trắng. Ô tiếp theo là 5, đen. Ô tiếp theo là 9, nâu. Hàng thứ hai, ô đầu tiên là Nhân thấy bạn có đưa tay lên và bạn viết, bạn vẽ cái gì ở trong cái tâm thức của bạn á. Nhân có cảm giác như rằng là bạn đang dựng một cái 3D lên trước mặt của mình, và sau đó bạn tự đặt để những cái con số lên và bạn tự làm giải cái bài toán trong cái đầu tưởng tượng của mình hết luôn á. cam. 15, xanh lá đậm. Ô tiếp theo là 3, tím. 7,
đỏ đậm. Ô tiếp theo là 11, vàng đậm. Hàng thứ tư ô đầu tiên là mình đã mất rất nhiều thời gian để xây dựng những chiến thuật giải đề rất cụ thể và chi tiết. Nhật Thịnh phải kết hợp rất nhiều kỹ năng cùng một lúc để nhận diện chính xác từng số 16, mà vàng không đậm, trùng lập 4, bất kỳ một xanh ô màu lá nào. đậm, 8, Đúng kiểu giống như là xổ số tím, vậy đó. Không có 14, một cái sự do xanh dự nào dương trong đậm, từng con số. Biết là 2, tới cái ô trắng. đó phải là số đó và phải là màu đó. Phương pháp tối ưu nhất trong thử thách này là 7, mình sẽ chia đỏ các nhạt, con số vào các màu 11, sắc theo hồng, những cụm bằng nhau 15, và đặt cam, lên những nước 3, đi. vàng Sau nhạt, đó ở các nước đi 12, tiếp theo tím, mình sẽ thay đổi 16, và đảm bảo các yếu xanh tố đó lá không đậm. bị trùng. Cái việc mà đi các cái bước màu như thế nào ở từng mặt theo những 6, cái quy luật nào để đảm xanh bảo dương là nhạt, không có 7, một cái sự xanh lẫn lá lộn nhạt, để mà tạo 2, nên những cái tím, khó khăn ở trong những cái hàng cột, thì phải có một số các cái nguyên tắc để cho các bạn ấy đi. Nhiệm vụ giờ đây có lẽ trở nên bất khả thi hơn bao giờ hết khi mà đã hơn 30 phút. Nhưng Nhật Thịnh vẫn còn rất nhiều ô màu chưa hoàn thành. Mặt B, hàng đầu tiên, ô đầu tiên là Đối với mình, mặt cuối cùng của khối lập phương, tên là mặt B, 11, là mặt khó khăn nhất. Vì mặt B chứa 10, những dữ liệu cuối cùng mà mình cần 10, phải điền vào, thì mình cần phải ghi nhớ 8, thật kỹ các màu sắc và con số 15, mình đã điền ở các mặt trước vàng đậm, để đảm bảo rằng không bị trùng 14, màu, không bị trùng số ở xanh mặt cuối lá cùng đậm. này. Hàng thứ hai ô đầu tiên là 9, cam, 16, hồng, 13, nâu, 4, xanh dương đậm. Chúng ta nhìn thấy là khi mà giải tổng thể là không bao giờ có một cặp số và màu là nó trùng nhau trong cả 96 những cái ô như thế này. Ví dụ như số 1 ở ô này đã là màu trắng thì số ô khác nó phải màu cam hoặc màu hồng thì nó không được trùng lặp với nhau. Tức là cái độ ghi nhớ và sắp xếp cái sự logic cho cả nguyên khối lập phương này của Nhật Thịnh rất là đáng nể luôn. Hàng thứ ba ô đầu tiên là 7, tím. Ô tiếp theo là 6, đỏ đậm. Ô tiếp theo là 3, xanh dương nhạt. 2, xanh lá nhạt. Hàng thứ tư ô đầu tiên là 5, trắng. 12, đen. 1, đỏ nhạt. Ô cuối cùng là 8, vàng nhạt. Em cho đáp án à? Khá là tự tin. Quý vị và các bạn thân mến, và bạn đã hoàn thành. Thưa quý vị, chúng tôi cũng xin được cảm ơn bạn Chu Đình Trung đã viết ra cái phần mềm này để hỗ trợ trong việc tìm kiếm ra siêu trí tuệ mới. Thời gian bạn hoàn thành bài thi là 38 phút thưa quý vị. Với 38 phút bạn ấy ngồi bạn ấy làm cái tất cả với những bảng màu xanh đỏ tím vàng các loại không hề nhìn. Tôi bảo là cái ranh giới giữa thiên tài và người bình thường đánh dấu ở đâu? Trễ hơn 3 phút so với bạn đưa ra. Không đáng kể. So với lại những cái phần thi ở môi trường quốc tế khác thì mình vẫn có một cái khoảng cách xa. Cho dù 3 phút hay 5 phút thì bạn cũng đã rất là giỏi rồi. Cái quan trọng hơn hết đó là chiến thắng bản thân mình. Chưa biết là thành công hay không nha nội, cái việc bạn hoàn thành được đã là một thử thách rồi. Để vượt qua thử thách này không phải là điều dễ dàng. Hãy cùng chờ xem hành trình chinh phục chiếc cúp danh giá của Nhật Thịnh tại đấu trường siêu trí tuệ Việt Nam có thành công hay không nhé. Chúng ta sẽ khai triển nó ra thành hình 2D để quý vị dễ nhận diện. Xin mời. Wow. Trên nguyên một cái khối lập phương đó, dàn cái khối lập phương ra thì hàng dọc, hàng ngang, hàng xéo hay là hình tròn gì nó cũng phải đúng nữa, cho nên là Nhân cảm thấy cái điều này nó vượt ngoài cái tầm tưởng tượng của Nhân rồi. Chúng ta sẽ sổ mặt A, C, E, F và đến mặt BD của Trúc Nhân sau. Kết quả mặt A.
quả mặt C. Chính xác. Rồi Thịnh ơi, khi mà Nhân thấy hai cái mặt đầu tiên mà nó chính xác từng con số và nó đúng từng màu như vậy á, nói thật nha, Nhân không nghĩ bạn làm được. Kết quả mặt tiếp theo. Chính xác. Chưa hết. Chưa hết, còn Trời còn ơi, còn. giỏi quá, giỏi quá. Chúng ta xét hàng ngang. Giỏi quá. Khi mà sổ hàng ngang á, Nhân có thấy Thịnh chắp tay lại như Thịnh cầu nguyện một cái điều gì đó. Không phải tất cả trường quay xung quanh đều ngộp thở đâu, mà Nhân nghĩ là Thịnh cũng đã rất là căng thẳng. Chính xác. Yes. Hàng dọc. Chính xác. Vòng vòng tròn. Chưa hết. Chưa hết, đường vòng tròn. Chúng ta xét đường vòng. Xuất sắc. Chưa hết. Kiểm tra tổng thể. Đúng chắc rồi. Chính xác. Trời ơi, Thịnh ơi. Bây giờ mới chúc mừng thử thách thành công. Nhất Thịnh. Giỏi quá Thịnh ơi. Nhân nghĩ là không phải bản thân mình đâu, mà tất cả mọi người trong trường quay đều rất là vỡ òa. Mà Nhân nghĩ là trong Nhân còn có một cảm giác nữa, đó là Nhân siêu thán phục bạn ấy luôn á. Không bỏ công chúng tôi ngồi đợi em tới giờ này. Chính xác. Những con mắt này không còn mở lên được nữa. Mà nếu trong giờ phút này mà bạn làm sai giận lắm. Quý vị nhìn đôi môi tóc tiên, nó còn dính cái vương vấn của một tí xíu nước lèo của mì ba miền. Em nó có nạp một tô trong thời gian chờ đợi. Và thưa quý vị, anh Chí Trung đã kịp thời làm một chai xì tin vì cà phê. Và cho tới bây giờ năng lượng anh đã tỉnh táo hơn bao giờ hết. Mời anh nói đôi lời với bạn nhỏ. Không biết nói gì. Bái phục. Bái phục. Ví dụ tất cả những người thiên tài mà trong những bộ phim của chúng ta được xem thì nó phải có một cái ánh hào quang nhất định trên đầu chứ, hay nó có một cái gì thần thái lấp lánh ở đôi mắt chứ. Không, nhưng mà với Nhật Thịnh thì tôi cũng hiểu cái khả năng siêu nhiên ý nó nằm ở chỗ nào trên cơ thể con người. Trúc Nhân. Sao em lại đặt cho em cá con ha? Em là một con cá khổng lồ, Cá bự. em cần bơi ra ngoài cái đại dương bao la kia. Dạ em cảm ơn. Em phải thi đấu quốc tế em ơi. Chưa có một sợ hãi nào toát lên trên ánh mắt này. Cái này là cho chị kép em tí xíu nha. Tức là em đã làm rạng danh những dân học trường Lê Hồng Phong giống như chị. Lê Hồng Phong. Ừ, thắng rồi đó. Có gì muốn nói không? Cảm xúc của em bây giờ rất là khó tả. Em cảm thấy rất là vui khi công sức của mình trong suốt nhiều tháng qua được đền đáp. Tại sao gọi là trong suốt nhiều tháng qua? Em đã làm gì trong thời gian đó? Đây là một thử thách có phần em làm khó mình. Ban đầu chỉ có một con số và một màu là dữ kiện ban đầu thôi, thì em cảm giác mình chưa xứng đáng, Chưa đủ phê. và em đã quyết định mạo hiểm là em nâng lên 2 số và 2 dữ kiện màu ban đầu. Mọi người có lẽ cũng chỉ nghĩ là hơn có một số và hơn một màu thì cái độ khó nó thế nào, nhưng đối với em nó tăng gấp theo cấp số nhân, nó rất khó. Trước đó mình đã thất bại rất nhiều lần, và rất may mắn rằng ở gần thời gian ghi hình thì mình đã phát hiện và sửa đổi tất cả những lỗ hổng mà mình đã mắc phải, và em đã vượt qua bản thân mình. Em rất là vui. Yes. Hay quá. Một cái tinh thần của một chiến binh thực sự luôn á. Tức là không ngại khó, không ngại thử thách, và một khi đã tập trung một cái gì thì cứ đi theo cái mục tiêu đó mà làm. Giỏi quá trời. Thưa quý vị, hãy cùng xem điểm số giám khảo khoa học dành cho bạn là bao nhiêu.
135 điểm thưa quý vị. Gần như tuyệt đối. Mời anh Nam giải thích về số điểm mà anh gửi tặng cho bạn là 9 á. Chúng ta nhìn thấy là có 94 ô số và màu bạn phải giải quyết ở trong cái thử thách này. Nó tạo nên là 256 tổ hợp màu. Và không những thế thì lại phải tạo ra được tất cả những cái đường hàng ngang, đường hàng dọc và đường vòng tròn, làm cho cái phương trình này nó trở nên là phức tạp hơn gấp nhiều lần so với cả cái việc mà chúng ta chơi Sudoku truyền thống. Bản thân Nhật Thịnh cũng đã dùng một cái khoảng thời gian mà dưới 10 phút để tính toán. Cái điều này làm ấn tượng tất cả những vị giám khảo. Và tôi nghĩ rằng là 9 điểm cũng là một điểm số rất là cao và phù hợp với cả cái thử thách mà ngày hôm nay bạn đã chinh phục. Cảm ơn anh. Mình mong ở vòng 2 mình sẽ gặp được một đối thủ xứng tầm. Chiến trường quốc tế chưa bao giờ lệch ra khỏi mục tiêu của mình. Cái sự kiên định với mục tiêu mà Thịnh đề ra như vậy, nó ở một khía cạnh nào đó làm cho Tiên liên tưởng tới Việt Hoàng. Và thưa quý vị, ngay bây giờ xin mời nghệ sĩ Chí Trung sẽ đại diện cho chương trình gửi tặng bạn chiếc cúp danh dự. Chào đón bạn, thành viên tiếp theo của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Dạ, cháu cảm ơn bác ạ. Chúc mừng em. Dạ, cháu cảm ơn bác. Mời em tiến về nơi em thuộc về. Tôi đây thật phi thường, tôi bây giờ đây kiên cường khi tôi là chính mình, người sẽ ngước nhìn. Tôi đây thật phi thường, tôi như một đóa hoa rừng khi ánh sáng chiếu vào, tôi như ánh sáng. Quý vị và các bạn thân mến, với thái độ tự tin vừa rồi, anh ta đã hoàn toàn chinh phục khán giả truyền hình. Và chúng ta nghỉ giải lao trong vài phút, chúng tôi sẽ quay trở lại ngay. Quý vị và các bạn đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ ứng viên của chương trình ngày hôm nay. Nhân vật này là ai? Chúng ta cùng xem một đoạn video clip. Từ bé tôi đã luôn tin rằng mình là một người đặc biệt. Năm 8 tuổi, tôi đã khiến hội đồng thi học sinh giỏi của trường ngạc nhiên vì đã giải một bài toán số học lớp 3 bằng hình học. Tôi rất thích các sản phẩm thủ công tạo hình và tôi đã làm cái tấm thiệp 3D dành tặng cho bạn bè vào năm tôi học cấp 2. Tôi thường xuyên đạt điểm tuyệt đối môn toán từ phổ thông cho đến đại học. Và giờ tôi là thạc sĩ kiến trúc sư. Tôi sở hữu khả năng thiên bẩm về tư duy không gian. Tôi có thể giải mã mọi hình khối xung quanh mình bằng tư duy toán học và bằng niềm đam mê không gian hình học vô tận. Cuộc đời dường như là một đường thẳng tắp, cho đến khi bác sĩ thông báo với tôi rằng tôi không có khả năng làm mẹ. Tôi dường như gục ngã với khao khát được làm một người bình thường, được làm mẹ. Tôi dường như đã lãng quên rất nhiều thứ, kể cả bản thân mình. Và tôi nghĩ rằng nếu như một ngày tôi được làm mẹ thì tôi cũng sẽ kể cho con tôi nghe về những điều phi thường của bản thân mình. Và dạy cho con biết rằng dù có muôn vàn khó khăn ập đến thì cũng đừng bao giờ buông bỏ những điều tốt đẹp. Đừng bao giờ quên mất mình là ai. Tôi là Nguyễn Vũ Mai Hân. Tôi đã, đang và sẽ luôn là một người đặc biệt.
Hãy chào đón ứng viên Mai Hân. Chào Trấn Thành ạ. Chào ban giám khảo cùng toàn thể các bạn ở đây ạ. Vậy giới thiệu một tí về mình đi. Xin tự giới thiệu mình là Mai Hân. Hân có nghĩa là vui vẻ. Hân hoan. Dạ đúng rồi. Mình là thí sinh lớn tuổi nhất ở đây. Cho em hỏi nè, vì sao ở cái độ tuổi như chị ngày hôm nay mà chị vẫn muốn chinh phục đam mê của mình, vẫn muốn đến đây? Cái động lực đó là gì ạ? Mình muốn tôn vinh trí tuệ của phụ nữ Việt Nam. Phụ nữ sinh ra không phải để nội trợ. Nội trợ là do họ lựa chọn chứ không phải là họ không có khả năng. Hay, câu này hay quá hay ta. Hay quá. Cảm thấy quá là đồng cảm, cảm thấy là quá đáng yêu, và đó là một cái tư duy rất là hiện đại, rất là văn minh. Ngày hôm nay chương trình mang đến một thử thách như thế nào? Thì chúng tôi xin mời quý vị cùng xem qua video clip. Thử thách khai triển 3D. Trên sân khấu có 50 khối đa diện 3D với độ phức tạp khác nhau. Với mỗi khối đa diện, máy tính sẽ chọn ngẫu nhiên 5 hình khai triển thành hình 2D. Hạng mục này đã từng xuất hiện tại siêu trí tuệ quốc tế, nhưng để tăng thêm độ khó cho thử thách này, những đường kẻ trong 5 hình 2D sẽ được ẩn đi, chỉ còn lại những điểm chấm phức tạp. Ban giám khảo sẽ tùy chọn 3 khối đa diện bất kỳ và tiến hành sửa đổi một chi tiết nhỏ của một trong 5 hình khai triển 2D, khiến cho hình 2D đó không thể tạo thành khối đa diện 3D ban đầu được nữa. Tuyển thủ có thời gian ghi nhớ 50 khối đa diện, sau đó lần lượt quan sát 5 hình 2D của mỗi khối, dựa vào năng lực không gian, tính toán để tìm ra chính xác khối đa diện ban đầu và xác định hình 2D đã được sửa đổi. Đồng thời chỉ ra đúng vị trí chi tiết đã được ban giám khảo sửa đổi ở hình 2D đó, xác định chính xác 2 trên 3 khối. Thử thách thành công. Trời ơi. Thử thách chương trình mang đến cho tôi nó là khai triển nâng cấp của bên phiên bản quốc tế, thì phần thi của mình là sẽ khó hơn rất là nhiều lần. Wow. Nếu nói về cái điều này, với tôi nó còn khó hơn là chúng ta gặp cái tuyển thủ lần trước. Tại vì lần trước là chúng ta gặp một tuyển thủ cũng làm cái điều này với những cái khối mà ít ra nó có cạnh đều. Mình rất là dễ hình dung khi mà từ 3D nó tách ra thành 2D. Năm nay siêu trí tuệ thực sự khiến Tiên cảm thấy ấn tượng về mảng gọi là năng lực tư duy không gian. Những cái khái niệm đó thực sự là đối với những người thường như Tiên thì nó cũng khá là mới mẻ. Nhờ siêu trí tuệ mùa 2 này mà mình biết là có những cái dạng năng lực đó và có những nhân tố có khả năng nhìn thấy và tưởng tượng ra những cái không gian đó. Và để nói rõ hơn về cái tiết mục này, chúng ta sẽ gặp gỡ một cao nhân mà lần trước đã xuất hiện một lần tại siêu trí tuệ Việt Nam. Thưa quý vị, nhà giáo ưu tú, kiến trúc sư Khương Văn Mười. Rất vui được gặp lại thầy ở chương trình lần thứ 2 ạ. Thưa thầy có thể chia sẻ cho mọi người về cái góc độ chuyên môn không ạ? Xin phép chào Trấn Thành, chào quý vị giám khảo. Cái khó nhất của cái này là cái hình khối. Thì như Trấn Thành hồi nãy nói ra là cái khối mà trước chúng ta làm đó là khối đều. Thành ra khi mà cái cạnh đều đó, bắt đầu mở ra đó là chúng ta có thể hình dung ra được. Còn cái này khối cạnh không đều, cho nên khi mà nó mở ra 2D đó thì cái hình dạng nó ngoằn ngoèo hết. Khi bỏ mặt phẳng và bỏ đường nối lại đó thì phải hình dung ra cái không gian của cái nó. Mà muốn tưởng tượng không gian phải tưởng tượng được cái gạch nối đó. Mà tưởng tượng được gạch nối rồi chưa chắc gì đúng, có một điểm di dời. Cái đó là cái phức tạp. Nói thì khó quá. Dạ. Bởi vì đây là những cái khối nó cấu tạo từ những cái hình kích thước khác nhau hoàn toàn, nó không phải là những cái hình đa diện đều, cho nên là cái độ khó nó được tăng lên một bậc. How can, làm sao có thể làm được cái bài thi lần này? Và bây giờ muốn quý vị khán giả ở nhà được hiểu rõ hơn thì chúng tôi xin mời quý vị cùng xem qua phần đạo cụ dành cho thử thách này. Sân khấu hoành tráng với 50 khối đa diện hoàn toàn khác nhau đã được chuẩn bị. Bằng sự tự tin của mình, Mai Hân có vượt qua thử thách của chương trình. Thực sự là một lời khen cũng như là cảm ơn rất là lớn, rất là chân thành đến với tổ ekip đạo cụ cũng như là ban biên tập của siêu trí tuệ mùa 2, bởi vì đã rất đầu tư cho mỗi tiết mục. Điều đó chứng tỏ rằng là ban tổ chức rất tâm huyết, rất là trân trọng tài năng của các bạn thí sinh. Chúng ta tham gia cái thử thách chòm sao của bạn Thành Đạt thì với góc độ chuyên môn thì thầy thấy cái này với cái kia cái nào nó khó hơn ạ?
Thật sự thì mỗi cái nó có cái độ khó nó khác nhau. Và cái khó của Đạt là quăng mấy cái điểm đó trên cả một bầu trời sao. Cái khó thứ hai đó là em nó nhớ nó 105 khối. Nhưng mà cái đó nó còn đơn giản vì nó theo cái khối Platon Archimedes. Còn hôm nay đó thì thật sự tôi với cái hình khối mà đa dạng, phức tạp. Ví dụ như tôi xin lỗi nha, nó khuyết ở đây. Này thì nó đơn giản hơn. Nhưng mà mỗi cái nó có một cái khuyết khác nhau. Và cái cạnh như Trấn Thành nói đó. Thưa thầy, cái này đối với em là cái lạ nhất này. Quý vị thấy nó cái cách nó khuyết rất là vô duyên. Tôi cũng không biết mình triển khai nó ra 2D như thế nào luôn á. Nó thật luôn á. Đó là cái phức tạp của cái này là cái khối lồi lõm và cái hình dạng lồi lõm nó không đều nữa, có chỗ to chỗ nhỏ. Vấn đề bài toán làm sao nhớ được 50 khối này, phải không? Rồi cái khó thứ hai phải nhớ con số, ví dụ như số 50 là cái khối này, mà anh nói cái số khác là đặt ra. Nhớ rồi. Thứ ba, bỏ cái gạch nối và bỏ cái mặt phẳng thì chúng ta chỉ thấy chấm thôi. Nhưng mà cái chấm này đó, cái kia nó đều thì mình có thể định hình được, có thể là cá nhân của nó. Nhưng mà riêng cái khối này đó thì cái khoảng ngắn khoảng dài và hình dạng to nhỏ khác nhau. Và khi nó mở ra đó, nó rối thì thật sự tôi thấy cái này rất là khó đó. Trước em hỏi thầy cùng câu hỏi thì thầy nói thôi giờ độ khó 5 ha, tôi cho 4, thầy nhớ không? Còn tự nhiên lần này em thấy thầy nói tôi thấy cái này rất là khó, mà cái thái độ thầy biến chuyển luôn. Em nói thiệt với thầy, trước khi thầy nói thôi là em đã nói cái này nha, nó rất là trừu tượng và nó rất là hên xui. Cho phép mình nói. Dạ. Mình là một kiến trúc sư. Phần thi này không đơn thuần là tưởng tượng, nó cần độ chính xác. Cái đó là nhiệm vụ của một kiến trúc sư. Ác liệt chỗ đó nữa mới chết chứ. Vâng, trước tiên là cảm ơn cái sự tư vấn và những kiến thức rất là tuyệt vời mà thầy đã cung cấp cho chương trình. Em cảm ơn thầy rất nhiều một lần nữa. Bây giờ em mời giám khảo đánh giá độ khó của tiết mục Tatiana. Dạ. 5. Xin khẳng định là rất là khó. Cái việc mà lưu trữ những cái hình ảnh và phân tích những cái hình ảnh về mặt không gian hình học đó, nó là bất khả thi đối với trong cái đề thi của chị Mai Hân. Xuất nhân 5 thôi. 5. Nhân, đây là kiến trúc nè, mỹ thuật nè, sở trường của em đó. Hồi xưa em có học khóa này chưa? Hồi xưa á, trong cái khối mỹ thuật của em á, là có một cái môn học ngoại khóa là môn điêu khắc. Có nghĩa là khi mà anh tả một cái con vật nào đó chỉ bằng hình khối thôi, ra được con báo, con trâu rồi này kia, mà hình vuông hình chữ nhật cái đó anh phải ghép vô nó ra thành hình con vật. Thì em cũng học cái bài đó. Nhưng mà cái bài làm cho em cảm thấy rối nhất luôn á là cũng có liên quan đến cái này, đó là hộp ảo giác. Có nghĩa là anh hoàn toàn có thể làm một cái dạng hộp nào đó mà anh muốn. Sau đó anh dùng màu sắc và hình vẽ, anh vẽ cho người ta có cảm giác là cái chỗ đó của cái hộp nó bị lủng vô một miếng. Mà nó không bị lủng gì hết, mình phải tả bằng màu. Mà lúc đó là em làm những cái khối đơn giản thôi để mình dễ phiêu màu lên á anh. Còn những cái này nó nằm ngoài cái sự tưởng tượng của em luôn. Em cho là cái này khó hay không? Em thấy quá khó luôn. Quá khó đúng không? Cái đầu chị phải giống như là một cái phần mềm làm 3D cài sẵn vô luôn á thì chị mới làm được. Khi mà Nhân cho cái thử thách này 5 điểm á, tại vì Nhân thấy tất cả những cái hình khối này á, nó đều khó hơn tất cả những cái hình khối mà Nhân từng vẽ, Nhân từng động vào. Thì Nhân nghĩ là với cái độ khó cao như vậy, với một cái sự thử thách khó như vậy, 5 điểm thì Nhân thấy hoàn toàn xứng đáng. Em Mr. Chichun cũng là 5. Đây là một tiết mục được đánh giá rất cao đó chị ạ. Xin mời chị về ghế Q Chiến. Xin quý vị giám khảo mỗi người chọn dùm Trấn Thành một khối mà quý vị yêu thích. Xin mời. Thật sự tôi ngỡ ngàng với tất cả 50 khối hình đấy, tôi sợ thật. Nhân thấy không có khối này giống khối nào hết, cảm thấy bối rối giùm chị ấy luôn á. Cái tiêu chí chọn khối của Nhân á, đó là những cái khối nào nó càng nhiều những cái độ gồ ghề nhô ra cụp vào, hoặc là nó có những cái hình không có những cái góc cạnh một cách nhất định. Ví dụ như hình lục giác, hình ngũ giác ở này kia mình đọc vào mình có thể biết nó là 6 cạnh, nó có thể là 5 cạnh. Nhưng mà trong những cái khối mà Nhân đã chọn á, nó có những cái hình mà nó có 10 cạnh lận. Cho nên là Nhân nghĩ cái điều này nó sẽ làm khó chị rất là nhiều. Tôi chọn cái 049. Mình chọn rồi mình lùi lại, chỉ nhớ số chứ không nhớ hình khối mình là cái gì.
Tiên sẽ lưu tâm những cái khối nào mà nó có cái sự uốn lượn rất là đặc biệt. Cái góc của nó thay vì là góc nhọn như vậy thì cái góc của nó lại tù hơn rất là nhiều. Chính cái sự độ chênh nhau của hai cạnh này nó không nhiều, có thể làm gây nhiễu cho thí sinh. Nhân cũng đã chọn được một cái khối mà Nhân nghĩ rằng nó là cái khối khá là trúc trắc. Thưa quý vị, 3 vị giám khảo đã vừa chọn xong 3D và bây giờ họ sẽ khai triển hình 3D đó thành 5 cái cách khai triển 2D khác nhau, và mỗi vị giám khảo cũng giúp Trấn Thành lấy một điểm bất kỳ trong 5 cái hình đó. Quý vị muốn hình nào cũng được, dời đi chỗ khác. Mời quý vị. Với việc di dời điểm chấm để tăng thêm độ khó, các giám khảo sẽ lựa chọn điểm chấm ở cạnh nào để thử thách tuyển thủ của chúng ta? Di dời một điểm bất kỳ thì Tiên cảm thấy đó là một thử thách nó quá khó ấy. Thưa quý vị, người chơi của chúng ta sẽ có 30 phút để ghi nhớ 50 cái hộp. Có nghĩa là chưa đến 1 phút chỉ phải ghi nhớ trên một cái hộp. Sau đó chúng ta sẽ bắt đầu thi và làm 3 cái. Nếu đúng 2 trên 3, thử thách thành công. 30 phút dành cho chị. Bắt đầu. Xin mời chị. Ghi nhớ 50 khối đa diện với 30 phút. Liệu tuyển thủ của chúng ta có chạy đua kịp với thời gian để hoàn thành thử thách? Khả năng của mình là khai triển chứ không phải là ghi nhớ, còn phải là ghi nhớ chính xác nữa, chứ không phải là chỉ là ghi nhớ rồi án chừng hay là đoán được. Cho nên là mình đã phải luyện tập rất là nhiều về cái phần ghi nhớ này. Nhân nghĩ là cái thời gian 30 phút á, là nó cũng vừa đủ để mà cho chị ghi nhớ tất cả những cái điều đó. Tại vì Nhân nghĩ là chị đến cái chương trình này, chị là một kiến trúc sư và chị có thể nhìn được những cái hình khối đó rất là rõ ràng này kia. Thì Nhân nghĩ rằng là nó nằm ở trong cái tầm kiểm soát của chị. Với nền tảng là một kiến trúc sư có rất là nhiều năm thâm niên hoạt động trong nghề rồi, thì cái việc mà tiếp xúc với những cái khối hình học, có những cái hình thù rất là lạ thì cũng không phải là quá mới mẻ so với chị Mai Hân. Phương pháp mà để ghi nhớ các cái hình khối này á, đó là mình sẽ triển khai nó thành 2D và mình nhớ cái hình 2D đó trong đầu luôn. Cái tính đặc thù của mỗi cái khối thì cũng là một cái điểm để cho chị Hân lưu vào cái bộ nhớ của mình về những cái khối đó. Mình ghi nhớ xong rồi. Thưa quý vị, chị Hân đã hoàn tất phần ghi nhớ của mình và bây giờ mời chị về lại ghế khiêu chiến. Chúng tôi sẽ phát thảo đề thi lên màn hình LED. Xin mời. Thời gian thực hiện thử thách bắt đầu. Máy tính của ban tổ chức đã lựa chọn ngẫu nhiên 5 cách giải trong rất nhiều những cái cách khai triển mô hình 3D ra thành mô hình 2D. Thí sinh Mai Hân xem để xác định xem là từ 5 cái hình khai triển như vậy thì tạo nên được một cái khối hình như thế nào. Đây cũng là một cái thử thách mà cá nhân tôi nghĩ rằng là rất khó. Cái phần mà tìm hình khối á, thì mình tự tin 100% là mình làm được. Còn đối với việc tìm điểm á, đó là một cái giới hạn mà mình đặt ra cho bản thân mình. Mặc dù là tỷ lệ thành công mình ước chừng khoảng 70% thôi. Cho đề tiếp theo. Chúng tôi sẽ để chị xem tiếp đề 2. Chói vậy á. Tắt cái đèn đó được không? Nó chói, nó sáng lên không thấy gì luôn. Cái ánh sáng và cái make up sẽ làm cho mắt của chị Hân rất là khó chịu. Hoàn toàn có thể hiểu và đồng ý với chị Hân cái chuyện này. Nó thực sự ảnh hưởng tới cái thị lực của mình khi mà mình cần phải tập trung vào một cái chuyện gì đó. Chúng ta đến với đề số 3.
Nhân thấy chị Hân giải cái đề số 3 cần khá nhiều thời gian, và Nhân thấy cái sự đâm chiêu của chị Hân nó cũng nhiều hơn hai cái đề trước. Wow. Wow, xong rồi kìa. Mai Hân đã chốt đáp án. Sau khoảng thời gian đắn đo và tiếp nhận thử thách, liệu tuyển thủ của chúng ta còn giữ được sự tự tin ban đầu? Thưa quý vị, như vậy là chị đã hoàn thành bài thi của mình. Không biết là đúng hay sai nhưng mà vẫn cho người phụ nữ này một tràng pháo tay nồng nhiệt thưa quý vị. Bây giờ là lúc mà chúng ta sẽ cùng xem trong 3 cái đề đó chị có tìm đúng được cái hình khối mà người ta chỉ cho chị những cái chấm đó hay không. Chúng ta đến với đề 1. Đáp án của đề 1 là khối số 7 và cái hình sai và được giám khảo dời đi cái điểm là hình số 5. Mời bạn sổ đề. Chuẩn bị. 1 2 3. Khối 7 chính xác. Wow. Và để xem chị có chọn đúng là hình 5 là hình sai không nha. Xuất sắc. Xuất sắc thưa chị. Trời, sao biết được ta? Chị dùng cái bút laser này chỉ dùm Trấn Thành 1 điểm mà ban giám khảo đã dời từ cái khối số 7 này ở cái hình 2D số 5 của nó. Mời chị. Giờ điểm này. Dời cái điểm đó. Và đáp án của chương trình là Đối với hình thứ nhất á, đó lại là cái hình mình tìm điểm ảnh sau cùng. Mình đã nhìn ra được cái phương án đó là sai rồi, nó không có ráp lại được hình khối. Nhưng mà lúc đó là tìm cái điểm là bắt đầu mắt hoa lên rồi. ồ, thật đáng tiếc, khó quá nhờ. Khó quá. Rất tiếc là chị chọn sai cái điểm mà đã dời đi. Không sao quý vị, chị vẫn còn 2 lần. Sự thất bại với đề 1 đồng nghĩa Mai Hân phải thành công trong 2 lượt tiếp theo. Áp lực chồng áp lực, Mai Hân có vượt qua được sự căng thẳng đang bao trùm lấy cô? Đối với hình thứ hai á, mình chỉ cân nhắc nhìn đi nhìn lại một hồi thôi là mình đã có thể tìm ra được cái điểm đó rồi. Tiếp tục là khối 49. Hình sai là hình số 4 và cùng xem nhé. Chính xác. Và hình sai chính xác. Chúc mừng chị. Mời chị tìm ra cái điểm sai của hình số 4. Và đáp án của chương trình là chính xác quý vị. Ôi trời ơi. Wow. Wow. Đến lần thứ hai là đúng hết từ khối, hình và điểm. Cái điều này cũng làm cho rất là nhiều khán giả trong trường quay và những cái giám khảo như chúng tôi nghĩ rằng là bạn ấy có thể chinh phục được. Thật tuyệt vời. Đây là cơ hội cuối cùng. Nếu chị vượt qua thử thách này, coi như thử thách thành công. Cố lên chị Hân ơi.
là khối số 10 và hình sai là hình số 5. Xổ số. Chính xác. Và trời ơi, tiếc quá chị ơi. Đối với hình thứ 3 thì mình vẫn còn đang băn khoăn. Tại vì cái hình đó tỷ lệ điểm của một số cạnh nó ở kích thước quá bé, cho nên là mình chủ quan khi mà chọn cái phương án đó. Thưa quý vị, không chính xác. Nhưng vẫn cho chị một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt thưa quý vị. Nhân hoàn toàn không cảm thấy thất vọng hay Nhân sao chị nói mà chị không làm được hay này, cái Nhân không hề cảm thấy như vậy. Không biết sao mà Nhân nhìn chị Hân, Nhân có một cái gì đó rất là thương cái người phụ nữ này. Chỉ ước gì mà chỉ đúng cái đó thôi là mọi thứ xung quanh sẽ rất là vỡ òa luôn. Tất cả các khối chị đều chọn đúng và chị sai đúng một cái hình này thôi. Em cũng muốn mời thầy chia sẻ vài điều về cái cảm nhận của thầy. Cảm ơn hai em. Thì ngay từ đầu tôi đã nói đây là hình khối nó phức tạp, nó không có sự đồng nhất, cho nên cái ghi nhận lại là một vấn đề khó rồi. Và khi mà chúng ta mở ra 2D rồi chúng ta di chuyển một điểm nữa thì nó càng phức tạp hơn. Đối với một người mà Nhân làm được hai cái yếu tố mà đúng và cái yếu tố thứ ba là đúng được một phần thì tôi nghĩ rằng là cũng là tuyệt vời rồi đó. Dạ vâng, tuyệt thật vời. sự đối với em Trong thì bệnh đã viện. là một siêu trí tuệ. Rất cảm ơn sự hiện diện quý báu của thầy ngày hôm nay ạ. Cảm ơn thầy rất là nhiều. Dạ vâng. Chị có một chút chia sẻ nào không về cái cảm xúc của chị lúc này? Mọi thứ trên đời này nó đều có ý nghĩa của nó hết. Giống như việc mà mình đứng đây ở đây ngày hôm nay, cái điểm số nó không phải là giới hạn mà mình cần đạt được, mà cái giới hạn đó là của bản thân mình. Như clip VT hồi nãy á, là bác sĩ nói mình không có khả năng làm mẹ, là lúc đó là mình hư thai 2 lần. Cái cảm giác đó nó khủng khiếp lắm, mình khóc nhiều lắm. Gần như là mình bỏ hết luôn. Mình không còn làm việc hăng say nữa. Mình không muốn giữ lại bất kỳ cái khả năng gì của mình hết. Ông xã mình lúc đó ông cũng có động viên, nói là phụ nữ rất là khổ, họ cực khổ để có con, cực khổ sinh con, cực khổ nuôi con, rồi gần như là không giữ lại được gì cho mình hết. Cũng may lúc đó là có ông xã mình ở bên cạnh để mà đồng hành cùng mình. Cho Thành hỏi, cái đứa con nó đối với chị là cái ý nghĩa như thế nào mà khi không có khả năng làm mẹ chị lại bỏ rơi bản thân mình nhiều như vậy? Tại vì hồi xưa mình luôn nghĩ mình là một người đặc biệt, làm gì cũng được hết, muốn gì là được nấy vậy đó. Cho đến khi là mình không có khả năng làm mẹ thì mình thấy là ngay cả một người bình thường mình cũng không làm được. Cho em hỏi, với chị làm mẹ là một thiên chức hay là một khả năng cơ bản của một người phụ nữ phải làm, hay nó là niềm vui? Nó là tổng hợp của nhiều thứ. Lúc đó thì mình chưa có con, mình không hiểu được là có con nó sẽ như thế nào đâu. Mình chỉ nghĩ lúc đó là mình là một người không bình thường, mình thiếu sót. Xong rồi sau đó thì mình cấn bầu mà lại là tự nhiên. Ngay từ cái giây phút mà mình cấn bầu một cái á, là mình bỏ hết toàn bộ công việc, mình chỉ nằm một chỗ thôi. Cảm ơn Giang nha. Surprise cho mẹ Con ha. chào chú Thành. Chú Thành chào con tên gì? Lưu Thái An. Con là Lưu Thái An. Anh chia sẻ một tí được không, anh là ai ạ? Mình chồng của Mai Hân, thí sinh đang đứng ở đây. Dạ, hai vợ chồng mình lấy nhau được bao nhiêu năm rồi? Hai vợ chồng mình cưới đầu năm 2010. Anh lấy một người vợ mà vừa tài giỏi mà vừa đa sầu đa cảm, nhiều suy nghĩ vậy anh. Một lúc nào đó nó có cái gì đó thấy mệt mỏi. Hồi lúc đầu thì mình cũng có thắc mắc. Mình nói tại sao cứ phải suy nghĩ quá nhiều như vậy. Nhưng mà mình thấy rằng là nếu như không suy nghĩ thì có thể là cổ không có giải tỏa được những cái năng lượng gì đó trong người. Và sau đó thì mình cũng thấy bình thường.
năng lượng không tự tan biến đi, chỉ được chuyển từ dạng này sang dạng khác. Nhưng may mắn là cuối cùng thì Thượng Đế cũng đã tặng cậu bé cho chị. Và đúng như chị mong muốn, ngày hôm nay anh chị vẫn hạnh phúc. Và chị đến đây, chị vẫn làm cho mọi người kính nể với khả năng của mình. Thật sự chỉ có một chút xíu nữa thôi là chị đã có thể ghi tên mình trên cái đài danh vọng của siêu trí tuệ Việt Nam. Tất cả những điều chị làm ngày hôm nay chưa bao giờ là quá muộn. Và cảm ơn sự xuất hiện của chị đến với chương trình ngày hôm nay. Mì ba miền tôm chua cay với nước cốt đột phá, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Sting vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Quý vị và các bạn đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Xin được cảm ơn hai nhà tài trợ chính của chương trình: Sting vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt, và mì ba miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Từ đầu chương trình đến giờ, quý vị và các bạn đã nghẹt thở rất là nhiều lần. Và bây giờ sẽ là lúc chúng ta nên dịnh chắc vào thành ghế, nếu có thể thắt dây an toàn, để gặp gỡ siêu dị nhân của mùa này, thưa quý vị. Quý vị biết Việt Hoàng không ạ? Chúng ta không gặp lại anh ta. Các bạn nhớ Huy Hoàng chứ? Yes. Càng không gặp lại anh ta. Đây là một lời giới thiệu của Việt Hoàng và Huy Hoàng. Hai bạn chủ động đề nghị với ban tổ chức là phải tìm cho ra con người này để mời anh ta tới đây. Vì lời giới thiệu đó chỉ đơn giản như thế này: hãy lấy Việt Hoàng và Huy Hoàng, cả hai cái đầu này cộng lại mới ra được cái đầu của con người này. Hãy chào đón siêu dị nhân của siêu trí tuệ mùa 2. Chào chương trình, tôi là Duy Bách. Hiện tôi đang là sinh viên ngành công nghệ thông tin. Tôi đam mê lập trình và khám phá toán tin. Bạn biết không, một lập trình viên giỏi và một thiên tài, họ giống nhau ở chỗ họ đều sẽ mã hóa tất cả các thông tin và dữ liệu vào một kho dữ liệu riêng. Từ kho dữ liệu đó, họ sẽ đưa ra lời giải cho mọi câu hỏi một cách nhanh nhất có thể. Và tôi là một lập trình viên sở hữu bộ não của một thiên tài. Tôi có thể giải toán và giải đố song song nhau vì trí tuệ của tôi là vô hạn. Tuy nhiên, 4 năm trước, tôi đã bỏ lỡ chiếc vòng nguyệt quế cao nhất của chương trình Đường lên đỉnh Olympia. Lý do thì thời gian đó tôi đã không vượt qua được những vấn đề tâm lý của bản thân. Cá nhân tôi thấy mình khác biệt so với mọi người. Và họ dường như luôn thiếu sự kiên nhẫn để thấu hiểu tôi và thấu hiểu những hoài bão của tôi. Tôi luôn khát khao tìm kiếm cho mình một cơ hội tầm cỡ khác để ra sức chinh phục và thách đố trí tuệ của bản thân. Và tôi đã tìm thấy siêu trí tuệ Việt Nam. Nơi tôi có thể chứng tỏ bản thân mình thêm một lần nữa. Từ đây, hãy ghi nhớ tên của tôi, Lê Duy Bách. Cái tên một phần nào đã nói lên con người của nhân vật sắp xuất hiện, thưa quý vị. Duy Bách là một cuốn bách khoa duy nhất. Xin chào đón. Dễ thương quá. Bước ra có vẻ tự tin quá nha. Thực ra thì em cũng không tự tin đến mức đó. Anh thấy là lần này không biết tự tin hay không, nhưng mà cái quyết tâm trong em anh thấy là cao độ đấy. Dạ, em có khẳng định điều đó. Rùng lắm không? Thực ra là cũng có cần một miếng xì tin vì cà phê mới để tỉnh táo lại không? Có lẽ là có trong vài phút giải lao tới ạ. Ok. Em đang làm công việc gì nhỉ?
Dạ, hiện tại thì em là sinh viên năm cuối của Học viện Công nghệ Bưu chính Viễn thông. Em có ước mơ gì trong tương lai không? Nếu mà là ước mơ gần nhất thì có lẽ là tốt nghiệp được và có việc làm ổn định đã. Còn nếu mơ xa hơn thì hãy chờ một thời gian nữa rồi chúng ta sẽ lại tính tiếp. Siêu trí tuệ gì mà ước mơ tốt nghiệp, tức ghê vậy thiệt. Nói cho anh biết một cái dự định xa vời cũng được, nhưng nó phải là cái điều mà em thực sự mong muốn. Thực ra thì em vẫn có một số cái mong muốn khác, và trong đó có một mong muốn thì thực ra là khá là xa, và nghĩ thì nghĩ ra thì em có ý định sẽ chế tạo ra một thực thể AI, một trí tuệ nhân tạo với độ thông minh gần hoặc là ngang bằng con người. Và tất nhiên thì cái đó thì đúng là nó hơi xa thật, nhưng mà thôi, mơ thì cứ mơ thôi ạ. Không gì là xa cả em ạ. Nếu những gì mà ngày hôm nay em làm được, anh tin chắc rằng nó sẽ là tạo tiền đề cho những cái điều đó. Không ai tin rằng là có một cậu bé như em ngày xưa cũng đi học ở trong trường. Không ai tin được rằng là ngày hôm nay ở năm 2020 có một cái người đàn ông nhỏ bé bước ra bảo rằng là tôi là siêu trí tuệ Việt Nam. Cũng không ai nghĩ rằng là có một cậu bé nhận được 2 lời đề nghị đến từ 2 người đã từng nằm trong top 6 của chương trình, đề nghị em đến đây mà bảo rằng là cộng cả 2 mới ra em. Thì anh nghĩ rằng không có gì là không thể nếu thật sự em nghĩ đến nó và có ý thức về nó. Chúc em thành công. Phần thi của cả hai ở siêu trí tuệ mùa 1 mình cảm thấy mình có thể làm được. Mình nghĩ hai đứa đã ở đấy rồi, tại sao mình lại không? Vậy là mình quyết định đăng ký tham gia mùa 2. Thưa quý vị, tại sao chàng trai này phải hơi rụt rè? Bởi vì ngày hôm nay tôi biết chắc rằng là thử thách dành cho anh ta là một điều không tưởng. Quý vị sẽ rất khó nghĩ rằng có một người nào đó làm được cái thử thách như thế này. Và nó là gì? Mời quý vị theo dõi. Thử thách số nguyên tố tung hoành. Mật mã của chương trình được giấu trong 3 cụm từ khóa: sự kiện, nhân vật, câu chuyện, vân vân. 3 cụm từ khóa này được tạo lập từ 3 bảng chữ cái riêng biệt. Mỗi bảng chữ cái có 26 ký tự từ A đến Z là một dãy số nguyên tố liền kề nhau. Tuyển thủ chỉ được biết số nguyên tố của chữ A, không được cung cấp 25 số nguyên tố còn lại và tiến hành quan sát dãy số đang chạy ngang dọc để tìm ra đâu là số nguyên tố và đưa ra chính xác từ khóa của bộ số nguyên tố đó. Sau khi tìm được 3 từ khóa, tuyển thủ đưa ra được mật mã của chương trình. Thử thách thành công. Oh my god. Thưa quý vị, với những cái vỗ thật mạnh vào trán của mình thì tôi tin chắc Tóc Tiên và Trúc Nhân vẫn chưa hiểu. Em có hiểu sơ sơ là bởi vì em cũng đã xem những cái phần thi số nguyên tố chạy. Đó là vì em xem rồi, chứ em biết người ta sẽ làm gì sắp tới không? Làm sao biết được. Nhân hiểu không? Đừng hỏi em. Anh Nam chắc là anh biết rồi, cho nên bây giờ Thành sẽ chia sẻ quý vị một tí thôi cho quý vị hiểu nha. Chúng ta có một cái bảng số nguyên tố, nó đi đúng cái thứ tự. Mỗi một cái khung chúng tôi sẽ đặt vào đó một cái chữ A. Mình để chữ A ngay số nào thì mình tính tới chữ B, chữ C là những cái chữ sắp tới. Dạ. Cho đến chữ Z. Nguyên một cái bảng số đó chúng tôi đặt 3 chữ A, có nghĩa là nó có 3 đường đi theo bảng ký tự alphabet. Mỗi một cái đường đi như vậy chúng tôi đặt ra một cái từ khóa. Thì bạn này chỉ biết chữ A nó bắt đầu từ đâu thôi. Những chữ cái còn lại bạn phải bắt đầu tính. Thí dụ chữ T là số mấy, chữ O kế tiếp là số mấy, chữ C là số mấy, để từ từ ra 3 cái mật mã. Sau đó 3 cái từ này cộng lại liên quan gì, bạn phải tự suy luận ra cái password thì mới thành công, thưa quý vị. Khi mà anh Trấn Thành cũng như là ban tổ chức giới thiệu sơ sơ về cái đề, mình nói là những cái gì mà không thể tưởng tượng được thì đó là đề thi của Duy Bách. Và để miêu tả rõ hơn một tí về độ khó của tiết mục nữa, chúng tôi mời quý vị và các bạn gặp gỡ một nhân vật là một người bạn đồng môn của anh Trần Thành Nam. Và đây là một nhân vật được tất cả những người nghiên cứu khoa học rất là kính nể ở trong nghề. Và hiện nay ông đang là phó viện trưởng của Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam. Thưa quý vị, xin trân trọng giới thiệu giáo sư tiến sĩ Lê Anh Vinh. Xin chào thầy ạ. Chắc là xin phép cho tôi cũng phải được bắt tay đồng nghiệp ở trên này. Anh Trấn Thành, anh Lê Anh Vinh này đối với tôi cũng là một siêu trí tuệ đấy ạ. Anh đã từng đạt huy chương bạc Olympic toán quốc tế, là một tài năng của sinh viên trường chuyên khoa học tự nhiên Đại học Quốc gia Hà Nội.
Chúng tôi đã từng là đồng nghiệp với nhau. Thầy Vinh là chủ nhiệm khoa sư phạm và là hiệu trưởng của trường Trung học và Phổ thông Khoa học Giáo dục thuộc Trường Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội. Với tôi thì đây là một nhà khoa học xuất sắc, một nhà giáo dục đáng trân trọng và trên hết là một người đồng nghiệp và một người anh em rất là thân thiết. Vâng, cảm ơn thầy Nam. Cảm ơn thầy. Đến đây. Cảm ơn anh Nam. Em đâu có ngờ là cái bio của thầy nó dài dữ vậy. Dạ vâng. Xin thầy nói đôi lời với khán giả truyền hình đi ạ. Vâng, đầu tiên là xin chào anh Trấn Thành, chào các vị giám khảo, chào tất cả các khán giả tham dự chương trình. Thực ra thì tôi cũng đã theo dõi chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam mùa 1. Thật sự là thấy rất ấn tượng với những thí sinh tham gia. Sau đó thì nhận được lời mời của chương trình và bảo là có một cái thử thách rất khó liên quan đến toán. Tôi thì yêu toán từ nhỏ, tất cả các công việc đều là làm liên quan đến toán cả. Vì thế nên là khi nghe đến cái thử thách như vậy và các bạn cũng có giải thích qua thử thách như bảo là cái này nó khó quá và rất là muốn được đến xem là bạn nào sẽ chinh phục được cái thử thách này. Và hôm nay thì đến Thành phố Hồ Chí Minh cũng khá sớm để chờ đợi và chinh phục thử thách của bạn Bách. Vâng. Dạ vâng. Thầy nói một tí về cái độ khó của tiết mục để ba vị giám khảo có thể có một cái nhận định rõ hơn để họ đưa ra điểm cho nó chính xác hơn ạ. Vâng, thế tôi xin phép được phân tích một chút. Thì đầu tiên số nguyên tố là khó rồi, là số mà chia cho một và chính nó, và phải thêm một điều kiện nữa là lớn hơn một. Và cái bài toán ấy là một số có phải số nguyên tố không là một bài toán rất là quan trọng. Ngày hôm nay chúng ta nói về chuyển đổi số, chúng ta nói về internet banking, chúng ta nói về tất cả những cái gì trên mạng internet. Rất nhiều những cái tính bảo mật đấy nó được dựa trên nguyên tắc của số nguyên tố. Nó dựa vào cái độ khó của việc là một số có phải là số nguyên tố hay không. Thế nhưng mà hôm nay cái thử thách của Bách ấy nó khó ở một vài cái điểm như thế này. Điểm thứ nhất, quá nhiều số nguyên tố và cái khả năng ấy để bạn Bách có thể nhớ hết được các số nguyên tố này là rất khó. Nó không có cái quy luật để mà chúng ta có thể biết là số này thì số tiếp theo của nó là số nguyên tố là số nào. Có nghĩa là tự tính nhẩm thôi phải không thầy? Gần như là phải tính. Tôi sẽ giải thích một chút tại sao lại không có quy luật là như này ạ. Hai số nguyên tố liên tiếp ấy, nó có thể cách nhau rất là xa. Đấy là giả thuyết nhé. Giả thuyết số nguyên tố sinh đôi là có vô hạn cặp số nguyên tố mà chỉ cách nhau có đúng 2 đơn vị thôi. Ví dụ là số 3, số 5 này là hai số nguyên tố sinh đôi, đúng không ạ? Số 5, số 7 là hai số nguyên tố sinh đôi. Số nào nữa ạ? 11, 13, 17, 19, rất nhiều. Nhưng mà liệu có chứng minh được là tồn tại vô hạn các cái cặp số như vậy hay không thì nó vẫn là một giả thuyết mở. Và đến từ gần đây thì người ta mới chứng minh được là gì ạ? Là tồn tại vô hạn những cái cặp số nguyên tố mà hai số liền nhau ấy nó cách nhau chỉ khoảng 250 đơn vị thôi. Đấy, tôi nói như vậy để thấy rằng là số nguyên tố là rất khó để nhớ. Và nếu mà để chứng minh thêm độ khó một chút nữa nhé, quý vị có thể thấy là có những cái thử thách là nhớ các cái chữ số của số pi, đúng không ạ? Nhớ như vậy còn dễ hơn nhớ các số nguyên tố. Lý do vì sao ạ? Nhớ số pi thì chỉ cần nhớ từng chữ số một, còn nhớ số nguyên tố thì phải nhớ số lớn và số nó ngày càng tăng dần lên. Vì vậy nên là nếu như bằng cách nhớ thì sẽ rất là khó. Có nghĩa là ai mà học thuộc là bất khả thi đúng không thầy? Cái đấy thì bất khả thi với tôi, còn không biết là bất khả thi với các siêu trí tuệ hay không thì không biết được. Là với thầy là bất khả thi đúng không? Vâng, với tôi là bất khả thi, chắc chắn 100%. Có nghĩa là người ta sẽ nói là bé này nó học thuộc ở nhà, nó biết cái bảng số nguyên tố là cái gì. Thì thưa quý vị, I don't think so. Mời quý vị nhìn vào màn hình xem qua bảng số nguyên tố thưa quý vị. Đây chỉ là một đề thôi nha. Lướt qua thử nữa nào. Nữa. Thưa quý vị, nếu như một cái đề cơ bản nó sẽ chạy như thế này. Mời quý vị sẽ cùng xem. Các cái số này nó xuất hiện một cách ngẫu nhiên và nó xuất hiện trên màn hình, nó chạy theo thứ tự như vậy. Bây giờ muốn kiểm tra một số là số nguyên tố hay không ấy thì chỉ có cách là kiểm tra xem nó có chia hết cho số nào ngoài một và chính nó hay không. Và các số này là các số khoảng dưới 1000. Như vậy là phải kiểm tra cho các số nguyên tố bé hơn mà nó nằm trong khoảng là 100. Và bạn ấy có quá nhiều số để tính. Như vậy là thời gian thực hiện của bạn ý sẽ khoảng là phải thực hiện vài nghìn phép tính nếu như bạn ấy không có một cái cách nào khác. Đấy, cái nếu mà là tôi sẽ nghĩ ngay là tôi làm là tôi rất thủ công. Tôi cố gắng ghi thật nhanh. Lần đầu tiên tôi cố gắng ghi hết số xanh, đấy là từ khóa đầu tiên. Lần thứ hai tôi ghi hết số hồng, lần thứ ba tôi ghi hết số còn lại. Sau đó tôi sẽ thực hiện khoảng vài nghìn phép tính cho mỗi cái mật mã đấy. Nhưng cái thứ ba là cái này mà tôi khẳng định một điều là tôi không thể nào làm được. Đấy là cho dù có tìm được 3 cái mật mã thì có ghép được 3 cái mật mã đấy thành cái password hay không thì chắc là chịu thua. Dạ vâng, bạn phải hiểu hết về mọi ngành nghề trên thế giới này. Thưa quý vị, nghe có hợp lý không? Vô lý cực kỳ. Chưa dừng lại ở đó, tôi không biết chuyện gì xảy ra với cái ban tổ chức này, lại còn thêm một cái gọi là số gây nhiễu, na ná số nguyên tố để làm cho bạn phải nhiễu loạn. Thưa quý vị, mất rất nhiều thời gian để lọc như thầy nói là số nào là nguyên tố hay không nguyên tố, chứ không phải cái nào cũng có sinh tố, nguyên tố. Thưa quý vị. Nói đến đây thì xin cảm ơn thầy Lê Vinh với sự xuất hiện giá trị của thầy trong chương trình. Cảm ơn anh thầy.
Chúc em thành công. Dạ em cảm ơn. Bây giờ ta cho điểm độ khó. Xin mời ba vị giám khảo. Em nghĩ cái này quá khó đi. Không phải là quá khó em ơi, cái này là nó vô lý chứ không phải là quá khó. Nó vượt ngưỡng quá khó rồi. Đây là một đề bài bất khả thi đối với một bạn còn rất là trẻ như vậy. Chính cái lời giải thích của thầy Vinh càng làm cho Tiên chắc chắn hơn nữa là mình chỉ có thể là số 5, không thể nào là một con số khác được hết dành cho Duy Bách. Nhìn số điểm nó hiện ra thực sự thì mình hơi có một chút cảm giác là hơi lo lắng hơn bình thường. Ít nhất thì những suy nghĩ ban đầu về thử thách của mình là đúng. Có chăng là bây giờ đấu pháp của mình với thử thách đó liệu còn đúng hay không nữa thôi. Ba vị giám khảo đều chọn số 5. Em cảm thấy rối bời lắm anh. Cái này mà theo một độ khó thì chắc em chấm 10 luôn á chứ 5 gì. Với lại em nghe những cái số nguyên tố rồi những về cái bài toán rồi này kia, em có một cái nỗi ám ảnh rất là lớn. Tại vì hồi trước á, những môn toán lý hóa em học không tốt. Còn những môn văn sử địa và những cái môn năng khiếu thì em lại học cũng rất không là tốt luôn. Em lại học những cái môn đó rất là giỏi. Cho nên là đối với em á, những bạn mà học giỏi toán, những bạn học giỏi lý hóa là một cái gì đó rất là xa vời với em. Và những điều các bạn làm được làm cho em rất là ngưỡng mộ. Nó gần như là không thể nào làm được và không thể nào nhớ nổi luôn á. Cho nên là cuối cùng là Nhân đã cho điểm 5. Tại vì Nhân nghĩ là không có gì khó hơn cái này nổi đâu. Anh Trung thì sao ạ? Anh có cảm xúc gì khi nghe về cái cách mà bạn sẽ đến với thử thách của chương trình ạ? Tôi choáng thật sự, chả thi chả làm gì mà ngồi đây mồ hôi nó cứ chảy ròng ròng. Riêng bản thân em, ngoài cái sự bị choáng bởi những cái thông tin nãy giờ mình nghe về đề bài ra, thì em còn có một cái sự phấn khích cực kỳ cao độ hiện giờ. Bởi vì em muốn biết rằng là cái người đã dũng cảm thảy mình vào cái thử thách này, cái người mà Việt Hoàng và Huy Hoàng giới thiệu, người này làm được cái gì? Bạn là ai? Tại sao gieo mình vô cái chốn này? Đúng rồi, thảy mình vô làm gì vậy? Duy Bách nhìn bạn ấy không tự tin, nhưng mà Việt Hoàng với Huy Hoàng cho Tiên niềm tin là bạn này kinh khủng đấy. Thưa quý vị, tại sao hai vị giám khảo này choáng ngợp? Tại vì họ mới vừa làm giám khảo cho cái số này, tự nhiên họ gặp ngay cái con người quái nhân này, nên họ không tưởng tượng được là trời ơi, nó làm cái gì vậy. Nhưng với những con người như Tóc Tiên, bao nhiêu cái số của siêu trí tuệ, thì bạn ấy biết rằng có choáng đấy, nhưng đây là cao thủ mà mình đang chờ đợi. Hôm nay đúng là cái độ khó nó cao hơn rất nhiều. Anh Nam về khoa học anh thấy sao? Thực sự ra là nếu mà nghe cái thử thách này ấy, thì chúng ta ấy, không phải là chỉ có Song Hoàng mới bằng Duy Bách đâu. Tôi còn cảm thấy là có cả tư duy không gian này, có cả tính số nguyên tố này, và còn có cả một phần nào đấy về lịch sử nữa. Tại vì bạn ấy cũng sẽ phải liên kết được các sự kiện đấy để tạo ra được mới cái password. Có lịch sử đó nha quý vị. Nếu như những nhân vật, những tác phẩm mà quý vị không hiểu cái xuất xứ, cái ra đời của nó thì làm sao quý vị tìm ra cái password. Rồi bây giờ cho hỏi, em được phép đi về ngay trong lúc này nếu em cảm thấy mọi thứ vượt tầm tay của mình. Thực ra thì đã đứng ở đây rồi thì sẽ không có chuyện em đi về mà không thử hết sức của mình. Thật sự với mình nhận định thì nó là một đề thi khó, thậm chí là rất khó. Gần như nó là sự tổng hợp của tất cả mọi thứ và thậm chí là cả một chút tốc độ nữa. Và thật sự là mình thì khá sợ thử thách này. Nhưng mà thôi, đã chót rồi, đâm thôi. Đó là thái độ của nhà vô địch thưa quý vị. Anh chờ đợi em, tại vì anh mong em từ rất lâu rồi. Hãy cho mọi người biết em sẽ làm được gì. Mời em về ghế khiêu chiến. Cố lên Bách ơi. Mời ba vị giám khảo lên chọn cho Trấn Thành 3 điểm xuất phát của cái chữ A. Từ đó sẽ là 3 cái đề để cho bạn bắt đầu. Xin mời. Ba giám khảo tiến hành ấn định vị trí xuất phát của 3 bảng chữ cái tương ứng với 3 màu để tạo ra 3 dãy số nguyên tố với các giá trị dưới 10.000. Họ sẽ dùng tiêu chí gì để làm khó được tuyển thủ Duy Bách? Thưa quý vị, giám khảo đã chọn đề xong và bây giờ chúng tôi sẽ set up đạo cụ. Chúng ta nghỉ giải lao trong vài phút trước khi xem bạn chinh phục đỉnh cao của siêu trí tuệ Việt Nam nhé. Sẽ quay trở lại ngay. Quý vị đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Và thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với phần thi
dành cho Duy Bách. Tôi mới vừa được thông báo sẽ tăng độ khó của tiết mục lên một tí nữa. 3 cái đề mà giám khảo đã vừa chọn, bạn sẽ chỉ có 1 phút để theo dõi cái đề đó. Với mỗi cái từ khóa, bạn chỉ có 2 phút để nhìn. Có nghĩa là tổng thời lượng là 7 phút mà thôi. Ổn không? Em vẫn thấy ổn. Cái mặt thấy ghét. Mời em bước ra đây. Hãy làm nên điều kỳ tích. Chúc em thành công. 1 phút dành cho đề thi bắt đầu. Chương trình chỉ cho bạn 7 phút để mà ghi nhớ những cái con số đó thôi. Và bạn phải tự tưởng tượng trong đầu và bạn phải tự giải những cái điều đó. Nhưng thấy là chương trình đã đặt ra cho bạn một cái thử thách quá khó. Với máy tính trên tay, bạn cũng đã khó làm cái điều đó rồi, chứ đừng có nói là tự tưởng tượng. Vấn đề có lẽ nó nằm ở chỗ là khi mà bạn đã tìm ra được số đó là cái số tượng trưng như chữ A thì phải suy ra được 25 cái số nguyên tố còn lại theo đúng thứ tự ứng với lại 26 chữ cái. Cái đó mới là cái khó. Áp lực về thời gian là một trong những điều mà Duy Bách cần phải vượt qua khi chỉ có 7 phút để tiếp cận với đề bài. Hy vọng Duy Bách sẽ đủ tỉnh táo để chinh phục thành công thử thách lần này. Và bây giờ, bạn sẽ đến với 3 từ khóa mà giám khảo đã đưa ra. Xin mời. Số nguyên tố Tiên chọn thì Tiên chọn một cái số nó có vẻ là không có gì đặc biệt lắm, 4327. Và mình cũng không hề nghĩ rằng là cái con số đó nó ra một cái dãy số nguyên tố, hình như trong 3 đề là dãy số nhiều nhất. Bạn ấy áp dụng một cái chiến lược giải đề khá là thông minh. Mỗi lần bạn xem đề là bạn ghi ra các cái con số, bao gồm cả những cái con số là số nguyên tố và những con số không phải là số nguyên tố. Với thử thách lần này thì các số nguyên tố được ban giám khảo đưa ra khá cao, gần như không thể có một cách nào để tính quá nhanh được bất kỳ một dữ kiện nào trước. Rắc rối không gian duy nhất ở thử thách này đối với mình đó là việc cả 3 luồng ký tự lồng với nhau và đôi khi nó làm giảm sự tập trung của mình. Rất là dễ để mà bỏ lỡ một cái số nguyên tố nào đó ở giữa và rất là dễ để nhầm lẫn cái số thứ tự. Mà chỉ cần nhầm lẫn thôi là cái ký tự ABCD nó khác ngay lập tức liền. Cái đó mới là cái mà mất rất là nhiều thời gian. Mình bắt đầu thực hiện với từ khóa thứ 2 trước, bởi vì đấu pháp của mình khi tiếp nhận tới thử thách này đó là bắt đầu từ một từ khóa mà có thể tìm ra các chữ cái của nó nhanh nhất. Trong trường hợp này thì chữ Q khá là khả nghi và thực sự không có quá nhiều khái niệm để mình suy ra chữ Q. Đó sẽ là cơ sở đầu tiên mình bắt đầu liên tưởng. Cộng thêm đó là số lượng chữ U khá nhiều. Cái duy nhất của mình là mình thử tìm ra những cái khái niệm đặc trưng thôi. Thật sự để một người bình thường có thể bao quát được cả thử thách là cả một vấn đề. Ví dụ rõ ràng thôi, một người có khả năng tính toán giỏi nhưng người kiến thức nền không tốt thì sẽ bị ngưng lại ngay ở phần giải mã. Cái thử thách này nó mang đến cho chúng ta ấy, một cái độ khó khá là lớn và lại phải là có cái tính đa nhiệm rất là cao. Cần phải có một cái phương pháp cụ thể nào đấy để cho bạn ấy sàng lọc tất cả các cái số nguyên tố. Từ khóa cuối cùng thực ra lại là từ khóa khó nhất với mình trong toàn bộ thử thách. Tuy là số lượng tính toán phải thực hiện là nhiều nhất vì chữ A tương ứng của nó có giá trị lớn nhất. Bạn ghi chi chích những cái bài toán rồi bạn tự gạch, rồi bạn điền những cái con số vào rồi bạn tính toán gì trên đó thì Nhân thấy rằng là tính bằng máy tính nó đã rất là mệt rồi. Mà còn cái này là bạn phải tự nhẩm trong đầu nữa thì Nhân thấy cái thử thách này quá khó.
thì mình đã gặp một vấn đề. Mình đã tính toán khá bất cẩn ở từ khóa cuối và thậm chí tìm sai cả bảng số nguyên tố. Mình không nhớ chính xác là mình đã sai ở đâu nữa rồi. Ở lúc này thì mình chỉ có hai khả năng. Một là thực sự làm lại thật. Hai là cố gắng sửa nó. Bởi vì thực ra khi bảng số nguyên tố bị sai ở một vị trí thì các chữ cái tìm được nó sẽ chỉ bị tịnh tiến đi một vài đơn vị thôi. Thưa quý vị, 36 phút giải bài. Nội gương mặt của bạn là cho tôi biết cái đề này nó khó cỡ nào. Trước và sau khi thi đấu, một biểu cảm. Với em, đề này là khó hay dễ? Cá nhân em thấy thì đây là một đề tương đối khó. Anh cũng nghĩ vậy. Bây giờ chúng ta sẽ đến với từng đáp án của bạn để xem đáp án của bạn có trùng khớp với từ khóa mà ba vị giám khảo đã chọn trước đó hay không. Thưa quý vị, đây là ba cái đề mà giám khảo đưa ra. Họ bắt đầu ba cái chữ A ở số nguyên tố 5399 là màu xanh. Cái số thứ hai là 4327 là màu hồng. Và số thứ ba là 8803 là màu vàng. Bây giờ chúng ta sẽ đến với bảng số nguyên tố màu hồng. Và trong đó có rất là nhiều số gây nhiễu. Có nghĩa là những số đó nó không liên quan, nó không phải là số nguyên tố. Đây là những cái mẫu tự liên quan đến cái đáp án của chương trình. Từ những số nguyên tố đúng này, bạn sẽ phải tính để tương đương ra với giá trị alpha B tương ứng với số này theo thứ tự. Và sẽ có đáp án như sau. Và với những cái mẫu tự này thì ráp lại nó ra cái tên gì? Đáp án mà chương trình đưa ra cho bạn là quyền ứng cử của phụ nữ. Dài quá Quý vị thấy vậy. cái cụm từ mình nghe mình nổi dịch không? Dài quá Nó vậy. không phải là một cái danh từ riêng như một cái tên của một người nổi tiếng nào, một cuốn sách nào chẳng hạn. Mà bây giờ nó đây là một cụm danh từ dài bao nhiêu? 6 chữ. Và hãy xem đáp án ghi được trên bảng là Ôi, chữ đẹp dễ sợ luôn á. Trời ơi, wow. Trời ơi, bắt rồi. Sao mà làm được à? ủa cái gì vậy? Cái cụm từ này cũng có thể được suy ra hả trời? You amazing. Nhân cứ tưởng rằng là bạn chỉ giỏi toán thôi, nhưng mà tất cả những cái kiến thức xã hội và những cái kiến thức lịch sử cũng không làm khó được bạn. Thì Nhân nghĩ là chương trình không có dễ giàu gì mà xếp bạn là người cuối cùng đâu. Quý vị trở lại cái bảng trước khi cái cụm từ này được xác nhận. Quý vị nhìn vô đi, quý vị làm sao ráp lại cái đống chữ này để ra cái cụm từ hồi nãy. Nội mình nhìn như vậy thôi mình thấy nó cũng nhức đầu rồi. Em tưởng tên nước ngoài á. Quý vị thấy dễ sợ chưa? Vỗ tay. Bây giờ chúng ta giải đề màu xanh dương. Số nguyên tố bắt đầu cái chữ A nó là số 5399. Và tất cả những con số mà bạn phải đối diện trong vòng 2 là những số này đây. Bây giờ chúng tôi bôi đi cái số gây nhiễu thì còn lại là số nguyên tố đúng. Dễ sợ chưa? Trong những số nguyên tố đúng này sẽ tương đương với những mẫu tự alpha B. Và nó là... Mời Tóc Tiên rap. Chịu. Mời Trúc Nhân rap. Có anh chị em ở dưới. Có anh chị em ở BVN là bên Việt Nam. Chị. Chị im gì đó. Im ru. Tôi biết ở dưới là anh chị em đó. Vaccine à? Chắc vaccine quá. Wow. Anh Nam, anh biết chữ gì không? Cũng giống như là Tóc Tiên có chữ vaccine ở đây. Big.
Big City Boy. Ông ơi. Hiển thị đáp án nào. BCG. Thôi chị Tiên giỏi nha. Giỏi lắm à. Với BCG vaccine thì thực sự số chữ C mà mình đã tìm ra khá là nhiều, cộng thêm một chữ V có lẽ là cũng là đủ để đưa ra một nghi vấn. Nhưng mà cái BCG nữa là cái gì? Big City Girl Vaccine. Big City Girl. Mời em, Big City Girl. BC. Mắt ơi. Giỏi quá. Cho anh biết cái BCG vaccine này là vaccine dùng để làm cái gì? Đó là tên của hai người đã đồng sáng chế vaccine này, và đây được coi là vaccine đầu tiên trên thế giới và dùng để chữa bệnh lao. Đây cũng là một cái loại vaccine mà các nhà khoa học đang dựa trên nó nghiên cứu để phát triển lên các cái loại vaccine chống lại virus SARS-CoV-2. Chắc là sẽ không phải là một sự tình cờ mà là một sự sắp đặt cũng khá là tinh tế với bối cảnh mà đại dịch Covid-19 đang hoành hành trên thế giới. Có thể đây sẽ là điểm báo cho một hy vọng nào đó của nhân loại đối với đại dịch hiện tại. Có lẽ là như vậy. Oh my god, tôi nổi da gà. Đề 3. Đề màu vàng. Chữ A sẽ bắt đầu từ số nguyên tố 8803 và bạn phải đối diện với tất cả những con số là sau khi bôi những số gây nhiễu thì những số nguyên tố đúng còn lại là tương đương với các mẫu tự. Mời Tóc Tiên đoán. Fluor. Cái chất fluor đánh răng á đúng không? Fluorine. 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 Đúng rồi, fluorine. Ê. Đúng không? Mà đúng không nè? Không biết. Không biết. Hên xui. Vậy coi đề. Yes. Yeah. Wow. Tôi cũng còn xài được chứ nha. Cũng được anh. Big City Girl, mời em. Không nhớ chính xác là mình đã sai ở đâu nữa rồi. Tuyệt vời. Trời, Mắt ơi. Thế nhưng thử thách chưa hoàn thành. Thưa quý vị, đây là 3 từ khóa thôi. Nhưng nhiệm vụ của chúng ta là gì? Tìm điểm chung của 3 từ khóa này để đưa ra cái password của chương trình và mở cái iPad của chương trình. Thưa quý vị, đây là giải của bạn. Trời ơi. Gọn gàng. Tính sao? Nói anh nghe đến hiểu chứ coi. Cái này có phải là phiếu giữ xe tháng ở chung cư không? Thôi thì em cũng hy vọng không phải là một thứ như thế. Thực ra thì em không tính cụ thể tất cả các số nguyên tố theo cách là kiểm tra từng số và chia từng số một, mà em sẽ thực hiện tính một loạt cả 26 số nguyên tố dựa vào một kỹ thuật cổ có tên là sàng Eratosthenes. Thì đây là một cách để có thể sàng lọc nhanh tất cả các số nguyên tố bằng cách là loại hết tất cả những số mà cùng là ước của một số nguyên tố khác và lặp lại như thế cho đến một giới hạn nhất định thì cái sàng đó sẽ được coi như sàng xong, và những số chưa bị gạch đi, tức là những cái ô trên tờ vé tháng chung cư mà chưa bị gạch đó ạ, sẽ là những số nguyên tố còn lại. Và sau đó nhiệm vụ của em sẽ là xác định xem nó sẽ là A, B, C, D hay là cái chữ cái nào đó tiếp theo. Việc em kẻ bảng như thế này thực ra chỉ là một cách để rút gọn lại quá trình tính toán của mình mà thôi. Còn quý vị thấy không, là phải tính rất nhiều phép tính chứ không có một cái công thức riêng nào nhé. Bây giờ mời ban thư ký chuẩn bị password cuối cùng sẽ được mở. Và liệu Bách có thực hiện được thử thách này hay không? Chúng ta nghỉ giải lao vài phút, chúng tôi sẽ quay trở lại ngay. Một sự kiện âm nhạc không thể bỏ lỡ. Rap Việt All Star Concert Live Concert duy nhất ngày 30 tháng 1 năm 2021. Đón xem siêu phẩm truyền hình Hàn Quốc
Penthouse, cuộc chiến thượng lưu, độc quyền trên Vion. Quý vị và các bạn đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Và ngay bây giờ sẽ là lúc bạn nhỏ thực hiện thử thách cuối cùng, là từ 3 từ khóa mà bạn đã vừa giải được để tìm ra một cái password gồm 4 chữ số. Bạn sẽ nhập password vào cái iPad này. Nếu mở được iPad, cánh quạt sẽ tự động xoay, có nghĩa là thử thách thành công. Thưa quý vị, 4 chữ số này khờ lắm cũng hiểu được là một cái năm nào đó, đúng không ạ? Nhưng mà một năm nào đó thì nó là cái năm gì của 3 cái dữ liệu này? Em cảm thấy đến giờ phút này mình có còn ổn không? Em thấy mình ổn hơn so với trong lúc còn đang giải đề. Đúng, anh cũng thấy vậy. Hồi nãy em đứng gần cái bạn mà BG nữ, anh thấy em có những nụ cười bẽn lẽn, thoáng nhìn bạn ấy. Khi bạn ấy nhìn lại em thì em chợt không nhìn nữa. Anh không biết là lúc đó tâm trạng em như thế nào mà lại nhìn bạn ấy với một điệu bộ như thế. Em sẽ chỉ coi đó là trường hợp ngẫu nhiên thôi ạ, không có cái gì ở đằng sau hết. Xin thưa với em, bạn nữ không phải là số nguyên tố. Không thể có trường hợp ngẫu nhiên như thế được. Bây giờ em ráng đi, đây là thử thách cuối cùng. Nếu em làm thành công, anh sẽ nói bạn nữ dành cho một suất đi ăn tối nha. Rồi chuyện còn lại là phần của em. Cố lên Bách ơi. Và bây giờ thử thách cuối cùng. 3, 2, 1, bắt đầu. Để chạm được đến chiến thắng, Duy Bách phải vượt qua chướng ngại vật cuối cùng, liên kết 3 từ khóa vừa tìm được để tìm ra mật khẩu kích hoạt các cánh quạt. Và điều đó liệu có xảy ra? 3 cái mật mã đấy bạn ấy phải suy luận, phải có một cái nền phông kiến thức rất là rộng, cả về văn hóa, lịch sử rồi là khoa học, để mà có thể suy luận và tìm ra được cái mã khóa là một cái năm. Lúc đó khi nhìn Duy Bách thì bạn ấy có cái vẻ gì đó nó khá là hồi hộp. Bạn ấy cứ nhìn xuống đất và cũng không nhoẻn miệng cười. Nên mình cũng không biết là chết cha, không biết là có sai đâu hay không hay như thế nào, không biết cái password bạn mở có đúng không, mình cũng hơi lo. Gì vậy Nhân? Mở được rồi kìa anh. Chỉ cần nhá đèn lên là những biết quạt nó chuẩn bị sắp hoạt động rồi. Thì cái lúc mà bạn nhập được cái password của cái iPad vào á, nhưng cảm thấy như là bao nhiêu những cái sự chờ đợi, bao nhiêu những cái hy vọng và bao nhiêu những cái mệt mỏi của mình nó được xả ra hết luôn á. Cho nên là Nhân mới phấn khích đến mức độ như vậy. Và đúng là password của chương trình hay không? Wow. Thưa quý vị, và đó là con số một 906 chính xác. Chúc mừng. Thưa quý vị, Duy Bách. Một 1906 là con số có ý nghĩa như thế nào với 3 cái dữ liệu vừa rồi? Thưa anh thì 1906 là năm mà BCG vaccine được điều chế lần đầu. Đồng thời 1906 đối với quyền ứng cử của phụ nữ thì đây là năm mà Đại Công quốc Phần Lan, tức tiền thân của nước Phần Lan hiện tại, đưa ra các quy định nhằm hợp pháp hóa quyền ứng cử cho phụ nữ ở quốc gia này. Và với dữ kiện thứ ba là fluoride thì 1906 là năm Henry Moissan được nhận giải Nobel hóa học về công trình của ông 20 năm trước về việc điều chế ra khí fluor. Và công trình này thì được coi là một công trình có tầm vóc vĩ đại. Thứ nhất là vì nhiều ứng dụng của fluor từ trong công nghiệp cho đến đời thường, và thứ hai nữa là tính nguy hiểm khi điều chế fluor. Bản thân khí fluor và các chất để điều chế ra nó cực độc, dẫn đến một từ khóa trong tiếng Anh được gọi là fluoride martyr, tạm dịch là tử sĩ fluor, được dùng để chỉ các nhà hóa học trước Moissan đã chết trong quá trình điều chế loại khí này. Bạn ấy có quá nhiều kỹ năng, có quá nhiều cái điều to lớn nằm trong cái hình dáng bé nhỏ đó, nằm trong bộ óc cực kỳ phi thường đó. Và đó là cái điều khiến cho Duy Bách trở nên đặc biệt hơn rất là nhiều. Và thật sự nể phục Duy Bách bởi cái phần thi của bạn ấy. Wow, em ơi, vì là kiến thức của em nó giống như là bách khoa thư ấy, em có thể nói thêm những cái dữ kiện khác mà liên quan đến cái con số 1906 này được không? Dạ. Trong thể thao thì nếu em nhớ đúng thì 1906 còn là năm đầu tiên giải Grand Prix, tức tiền thân của giải đua xe công thức 1 được tổ chức. Em đã đúng vào đây là giải Grand Prix năm 1906 được tổ chức lần đầu tiên tại Le Mans. Còn gì nữa? 1906 còn là năm mà Jack London xuất bản cuốn tiểu thuyết Nanh Trắng.
những cái kiến thức của bạn về xã hội năm 1906 bạn ấy biết tất cả. Vậy thì không hiểu là cái bộ óc ý với các cái thằng tỉ các cái neuron thần kinh ý bạn chứa đựng thế nào, bạn dung nạp ra sao? 1906 đồng thời còn là năm mà tín hiệu SOS được quy chuẩn làm tín hiệu dùng để cấp cứu. Thực ra ở đây mà nói thì SOS không phải là một danh từ, một cụm từ viết tắt nào cả. Nó đơn giản là một chuỗi tín hiệu Morse. Nếu như em nhớ đúng thì theo bảng mã Morse thì chữ S được biểu hiện bằng 3 tín hiệu nhanh, còn chữ O được thể hiện 3 tín hiệu chậm. Như vậy thì nó sẽ hơi kiểu như thế này. Tức là 3 tín hiệu nhanh, 3 tín hiệu chậm và 3 tín hiệu nhanh. Và vì Sợ chưa? nói chung là vì tính dễ nhận biết của cái âm thanh đó nên nó đã được đưa vào là một tín hiệu quy chuẩn để sử dụng làm tín hiệu cấp cứu khi gửi qua điện tín hoặc bất kỳ các phương tiện nào sử dụng mã Morse. 7.000 miếng Sting lấy năng lượng. Kể từ ngày hôm nay nó em tôi nha quý vị. Giỏi không còn chỗ nào mà nói. Quá giỏi, vỗ tay. Quá giỏi Bách ơi. Quá. Ngày hôm nay Duy Bách đến đây là vì lời mời của hai bạn mùa trước. Hai bạn đó cộng lại thì mới bằng Duy Bách của ngày hôm nay. Quả thật là lời đồn không sai. Và hôm nay Nhân được mở mang tầm mắt rất là nhiều. Xin mời nghệ sĩ Chí Trung nói đôi lời với bạn. Cảm xúc của anh lúc này. Chú rất tự hào ở Việt Nam có những người như Bách. Cảm ơn anh. Tôi chỉ muốn hỏi bạn mỗi một câu. Duy Bách, bạn không biết cái gì? Bởi vì bạn biết nhiều thứ quá thì cái gì bạn không biết? Thực ra thì cũng có nhiều thứ mà cháu không biết. Thực ra là cháu cảm thấy cái gì cháu thiếu thì cũng sẽ đồng nghĩa với có một cái gì khác cháu không biết. Như cụ thể thì cụ thể là tên bé hồi nãy là gì em biết không? Đó cũng là một ví dụ và em không biết thật. Đấy, em nên đi tìm hiểu điều đó. Trúc Nhân. Cái chuyện mà khâm phục, ngạc nhiên và cảm thấy bị sốc trước cái tài năng của em á, nó là một cái chuyện thường tình mà ở đây anh nghĩ là ai cũng sẽ có cảm giác đó. Nhưng mà anh thắc mắc một điều á, là trong cuộc sống bình thường của em á, em có nhiều bạn không? Thực ra thì nó vừa là một phần liên quan đến tính cách, nó vừa là một phần liên quan đến chính bản thân em. Ra bạn bè thì em cũng có, gọi là nhiều cũng đúng mà ít cũng đúng, bởi vì đã từng có một thời gian em giao du và thiết lập khá là nhiều mối quan hệ, nhưng mà cũng có những khoảng thời gian mà em thu mình lại khá là sâu, nên là tùy vào điều kiện thì những bạn bè xung quanh của em có thể nhiều và cũng có thể ít. Hồi giờ Bách yêu chưa? Dạ, thực sự là em đã trải qua một vài mối tình, nhưng mà bây giờ thì em lại không có người yêu. Với lại cho anh hỏi luôn nha. Những cái người tình trước của em á, người ta có nói là sao suốt ngày anh cứ nghiên cứu khoa học, anh không nghiên cứu em không? Sao biết ta không nghiên cứu? Em xin không trả lời được không ạ? Thông minh cực Anh rất là kỳ. mừng luôn á Bách. Qua cái cách em trả lời này anh cảm thấy rất là mừng cho em. Tại vì anh sợ em cứ nghiên cứu khoa học miết á, rồi xong em quên đi rằng là cuộc sống nó cần phải có bạn bè, tình yêu và vui chơi và lẫn chăm sóc bản thân mình nữa. Nhân ơi, nó có thích con bé hồi nãy. Anh cũng biết điều đó. Nó nhìn người ta nhìn lại cái nó hết hồn đó. Anh đứng kế bên anh hỏi: Ê, có thích phải không? Cái nó như em đã nói, đó chỉ là trùng hợp. Em gái lúc nãy em cầm cái giải thưởng ra đây. Vượt qua thử thách một cách xuất sắc, Duy Bách đã may mắn nhận được phần thưởng trị giá 50 triệu đồng hiện kim đến từ siêu ứng dụng giải trí trực tuyến Vion. Vion không thể rời mắt. Ủa? Trước tiên là xin được chúc mừng cho em giải thưởng siêu VIP của Vion, dành tặng cho bạn 50 triệu hiện kim và 1 năm miễn phí sử dụng dịch vụ trên Vion. Anh muốn lần này em trao. Lễ trao giải bắt đầu. Đếm nè. Đối mặt. 1 2 3 gồng quá. 4 Đó, mắc cỡ kìa. Đó, 6 7 8 9 10.
Em có bạn trai chưa? Đã chưa. Em bao nhiêu tuổi? Dạ em 18. Còn lại cái tên của cô gái tự tìm hiểu nha. Đúng rồi. Cảm ơn em, không muốn vô luôn nha. Không muốn vô luôn, cầm hoài. Rút hả, cười hả? Cảm giác em lúc này? Em cũng xin phép không trả lời câu hỏi này. Và bây giờ là điểm số của giám khảo khoa học Trần Thành Nam dành cho bạn. Xin mời. Thưa quý vị, 150. Đó là số điểm cao nhất. Duy Bắt, Duy Bắt, Duy Bắt, Duy Bắt, Duy Bắt, Duy Bắt, Duy Bắt. Tôi nghĩ rằng thử thách này nằm ngoài những cái gì mà các quý khán giả có thể tưởng tượng được. Nó cũng phản ánh cái năng lực xử lý thông tin rất là đa nhiệm, cả liên quan đến toán học, trí nhớ ngắn hạn và tư duy logic. Vì vậy cho nên họ xứng đáng được cái điểm tuyệt đối. Xin cảm ơn fan club của Bách. Bách ơi, em không vui hả? Sao em không cười tiếng nào hết trơn vậy? Thực ra thì em thật sự rất vui nhưng mà vẫn đang cố để act cool. Biết gì đi boy đó anh. I love you. Ai vừa nói I love you? Chưa tới lượt em đâu. Và bây giờ mời anh Trần Thành Nam gửi tặng cho cháu nó chiếc cúp danh dự của chương trình. Xin mời. Ngày hôm nay, tiết mục này đã thể hiện năng lực của cả 3 bộ não đã từng xuất hiện ở trong Siêu Trí Tuệ mùa 1. Và chàng thanh niên có vẻ là bẽ lẽ này, nhưng mà nội lực và tầm trí tuệ đã vươn cao, xứng đáng là chiến binh của Siêu Trí Tuệ Việt Nam. Chúc mừng em. Quý vị và các bạn thân mến, chàng trai Hà Nội đại diện cho đồng bào khu vực miền Bắc chính thức trở thành thành viên tiếp theo của biệt đội Siêu Trí Tuệ Việt Nam, Duy Bách. Quý vị và các bạn thân mến, như vậy là chúng ta đã gặp gỡ một nhân vật phải nói là chưa bao giờ tôi tưởng tượng được là ở Việt Nam chúng ta lại có một nhân vật như vậy. Thật sự phải nói là vô cùng tự hào, và đó là niềm vinh dự cho tôi khi một lần nữa lại được tham gia chương trình Siêu Trí Tuệ Việt Nam. Đứng ở đây, tôi nhìn thấy những bạn trẻ, những thanh niên lớp thế hệ mới. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào một đất nước Việt Nam là một cường quốc về trí tuệ trong tương lai, thưa quý vị. Và nếu như những bạn này được đặt vào đúng những vị trí của mình, nơi các bạn có thể hiểu được năng lượng và sức lực của mình ở đâu, tôi tin chắc rằng là đất nước chúng ta sẽ không thua kém bất kỳ một quốc gia nào về những bộ não. Và hy vọng rằng là sau chương trình này, những bạn như Duy Bách và những siêu trí tuệ khác sẽ được phát hiện nhiều hơn. Chúng tôi xin được khép lại vòng đầu tiên 17 ứng viên của siêu trí tuệ ở đây. Và xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào vòng 2, nơi mà những tuyển thủ bước vào đại gia đình siêu trí tuệ Việt Nam sẽ tiếp tục thi đấu một lần nữa và gặp gỡ những siêu trí tuệ khác mang những thú vị khác lên sân khấu. Họ sẽ tiếp tục tái đấu một lần nữa để cuối cùng chọn ra những tuyển thủ của siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2 để gặp lại những tuyển thủ của siêu trí tuệ Việt Nam mùa 1. Và đó sẽ là đêm chung kết của chúng ta. Và như lời hứa hẹn của chương trình, thưa quý vị, nếu như tất cả những đường bay thông thoáng,
chắc chắn chúng tôi sẽ mời là những tuyển thủ tầm quốc tế về để thi đấu một lần nữa với tuyển thủ của Việt Nam, thưa quý vị. Hãy mong chờ điều đó cùng chúng tôi. Chương trình do V-Channel thực hiện, được phát sóng định kỳ vào 20 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên HTV2 V-Channel và được phát sóng song song trên siêu ứng dụng giải trí Vion. Vion không thể rời mắt. Xin được cảm ơn hai đơn vị tài trợ chính: mì ba miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt, Sting vì cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở vòng 2 của siêu trí tuệ Việt Nam. Tại tập đầu tiên của vòng thách đấu, màn đối đầu có 1-0-2 đến từ những tuyển thủ siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2 và người tuyên chiến. Trong bảng xếp hạng siêu trí nhóm Việt Nam hiện tại thì em đang đứng ở vị trí thứ 3 và hôm nay em đến khiêu chiến với người ở vị trí thứ nhất. Mọi người đều muốn được ở vị trí thứ nhất, vì thế nên là em sẽ cố gắng để giữ được ngôi vị của mình. Tại sao em dám nhận lời thách đấu này? Bởi vì em thích khiêu chiến với những người mạnh. Đây là một sàn chiến cân sức dành cho em và anh. Hôm nay em nghĩ là cái xác suất chiến thắng ai cao hơn? Em tin là em sẽ thắng cả hai. Quá sức là kịch tính, thưa quý vị. Một tràng vỗ tay. Những thử thách nào sẽ được thiết lập để thách thức khả năng phi thường của các đấu thủ? Ôi, tôi tin chắc Tóc Tiên vẫn chưa hiểu là hội thi cái gì. không, em cũng hiểu sơ sơ chứ. Ê, sao cái biểu cảm em lạ quá. Không, tại vì em đang nổi da gà luôn đây nè. Đây cũng là một cái thử thách rất khó vì chúng ta sẽ cùng một lúc là phải ghi nhớ là 250 con búp bê. Cá nhân tôi nếu như mà ở cái phần thi này tôi vẫn đánh giá độ khó là tối đa. Ai sẽ là người chinh phục thành công thử thách của chương trình và giành chiến thắng cuối cùng? Đón xem tập tiếp theo của Siêu trí tuệ Việt Nam, phát sóng vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần. Một sự kiện âm nhạc không thể bỏ lỡ, Rap Việt All Star Concert Live Concert duy nhất ngày 30 tháng 1 năm 2021.